Đường Mộng Giao, người chán sống rồi. Nhân Hoàng kiếm chính là tượng trưng cho nhân hoàng đương đại. Một cung nữ nho nhỏ cũng dám mưu đồ chiếm đoạt sao? 5 năm trước, thiên tài đời trước Sở Nhân Hoàng không xuất thế, với dáng vẻ vô địch, áp đảo 3 vị trí tôn cường giả, trở thành nhân hoàng đương thời của Nhân Hoàng Điện. Chỉ tiếc là đã ngủm dưới tay thần chủ của Côn Luân Điện. Vậy thì ngôi vị nhân hoàng này tất nhiên nên thuộc về kẻ mạnh. Trước mặt ta mà dám tự xưng là kẻ mạnh. Ngôi vị nhân hoàng này vốn dĩ là của ta, vậy thì ta sẽ lấy mạng. Thánh nữ phiêu miểu tông ngươi trước. Được không? Đệ nhất hộ pháp Nhân Hoàng Điện, Phượng Kiều. Nhân Hoàng kiếm ở Đăng Tiên Đài, trấn áp khí vận đại hạ. Chỉ dựa vào các ngươi cũng xứng động vào sao? Bớt nói vài câu đi. Tôn chủ, sao ngài lại đến đây? Ta thích nhất là xem mỹ nữ đánh nhau. Hai người này thật to gan, dám đến cướp đoạt Nhân Hoàng kiếm. Sao ngươi lại sờ ngực người ta? Ai đời lại đi đánh nhau mà mang giày cao gót chứ? Vừa nhìn đã biết đánh không lại rồi. Chân thì đẹp đấy, mặc thêm tất đen thì tốt rồi. Ngươi là ai? Đi không đổi tên, ngồi không đổi họ. Tôi là nhân viên giao hàng của công ty Kinh Hải chi nhánh 6. Nộp mạng đi. Ta còn có một thân phận khác, chính là người mà các ngươi gọi là Nhân Hoàng. Ngươi chính là Nhân Hoàng Sở Vô Địch. Không sai, một cường giả hoành áp đương thời như Nhân Hoàng, cho dù là thần chủ Côn Luân Điện cũng không thể để hắn dễ dàng mất mạng. Xem ra ta quá ngây thơ rồi. Thần chủ Côn Luân Điện, ai cho các ngươi ảo tưởng rằng thần chủ muốn ra tay với ta vậy? Đúng vậy, cả hai chúng ta đều bị người ta lợi dụng. Với thực lực của ngài, dù cho thần chủ Côn Luân Điện đích thân ra tay cũng không thể là đối thủ của ngài. Từ nay về sau, ngôi vị nhân hoàng này, Tình Vân ta không dám có bất kỳ ý đồ gì nữa. Xin ngài tha thứ. Thấy các ngươi cũng là bị người ta lừa gạt, tội xử tử có thể miễn, phạt các ngươi quét dọn ở tiên đài này 3 năm. Tình Vân nhận phạt. Chỉ là Tình Vân từng lập lời thề, trên đời này chỉ cần có nam nhân nào đánh bại được ta thì Tình Vân sẽ gả cho hắn làm vợ. Nhân Hoàng điện hạ, hôm nay Tình Vân thua tâm phục khẩu phục. Nếu ngài không chê, bằng lòng cưới ta, thì ta sẽ xuất lĩnh 3000 cường giả của Vô Lượng Kiếm Tông để ngài sai khiến. Nhân Hoàng điện hạ, Lục Tình Vân có thể làm thế, Đường Mộng Giao ta có thể cho ngài gấp bội. Chỉ nguyện bên cạnh Nhân Hoàng, cùng nhau chống lại thần chủ của Côn Luân Điện. Khoan đã, các người muốn vòi tiền ta sao? Chúng tôi không có ý đó. Không có ý đó thì tốt, ta đã có gia thất rồi. Đừng ép ta phạm sai lầm. Ngài đã thành thân từ sớm rồi sao? Dám hỏi là thiên kim nhà nào may mắn như vậy có thể làm thê tử của Nhân Hoàng? Đây không phải là chuyện các ngươi cần quản. Đi đi. Phượng Kiều, 9 nước ngoại quốc đã tập hợp được 10 vạn cao thủ, chuẩn bị tấn công đại hạ. Nhân Hoàng, ngài có tin tức này từ đâu? Ngươi nghĩ rằng ta chỉ đơn thuần là người giao hàng thôi sao? Trong hệ thống của chúng ta, một nhân viên bảo vệ, một người giao đồ ăn, còn có cả những người xuất sắc như ta, người giao hàng, đều có tác dụng cực kỳ quan trọng. Đối với xã hội này, là sự tồn tại mà các ngươi không thể tưởng tượng nổi. Vâng, thuộc hạ hiểu rồi. Được rồi, đi điều tra rõ ràng mọi chuyện cho ta, xem ai đang xúi giục hai đại thánh địa ra tay với Nhân Hoàng kiếm. Chuyện hôm nay có thể đang truyền tin tức ra ngoại quốc. Còn nữa, xem ai đang tung tin đồn nói ta đã bị lấy mạng. Về phần sau, thuộc hạ từ mấy ngày trước đã âm thầm triển khai điều tra. Hơn nữa hiện tại đã có một chút manh mối, nói tin đồn nổi lên khắp nơi, đều nói Nhân Hoàng đã bị thần chủ lấy mạng. Vì vậy mới dẫn đến rất nhiều kẻ không hiểu chuyện đến Nhân Hoàng điện gây rối. Tôn chủ, ngài trước là Nhân Hoàng của Nhân Hoàng điện, sau là thần chủ của Côn Luân điện. Sở dĩ tin đồn truyền về ngài như vậy là vì ngài thật sự đã quá lâu không xuất hiện rồi. Chung quy vẫn là lỗi của ta. Ta cứ nghĩ đại hạ có nhân tài xuất chúng, ta có thể thoái vị thực hiện hôn ước. Ai ngờ được 5 năm rồi đều không xuất hiện người có thể thay thế vị trí của ta. Ta vừa rời đi liền không có ai chống đỡ được việc. Thôi vậy, trong 3 ngày tìm ra kẻ chủ mưu đứng sau cho ta. Vâng, thuộc hạ hiểu rồi. Tôn chủ, chi bằng 3 ngày sau, ngài tổ chức một buổi tiệc thanh vân. Trong buổi tiệc, ngài công khai thân phận Nhân Hoàng và thần chủ. Như vậy có thể triệt để dập tắt âm mưu của những kẻ tiểu nhân đó. Nếu mâu thuẫn đã đến nước này rồi, chỉ
chỉ có thể tự mình ra tay. Thánh nữ của hai đại thánh địa đó không thể giúp ngài được chút nào sao? Kẻ bị chế ngự chỉ trong một chiêu thì có thể giúp được gì chứ? Việc này ta tự mình giải quyết. Tuy nhiên 5 năm kết hôn này, ta ẩn danh giao hang. Ngoài việc nâng đỡ Lâm Ngạo Xương trở thành chiến thần Kinh Hải, cũng chẳng để Lâm ra được chút hào quang nào. Ta đây trong lòng cũng có chút áy náy. Vậy chi bằng chúng ta rời địa điểm buổi tiệc Thanh Vân, trực tiếp đến Kinh Hải. Khi đó sẽ có tập đoàn Côn Luân trực tiếp tại hiện trường dâng lên phu nhân một đơn hàng vạn tỷ. Cũng tốt, dù sao ta cũng sắp trở lại ngôi vị nhân hoàng rồi. Vậy ngày mai chính là lễ trao huân chương của đại tiểu thư Lâm gia, Lâm Ngạo Xương. Khi đó ta sẽ đích thân đến đó một chuyến để làm chỗ dựa cho nàng. Alo, chị cả, Sở Giật, Ngạo Tuyết xảy ra chút chuyện, cậu lập tức về đây cho tôi. Tôi về ngay. Chuyện này. Tổng giám đốc tập đoàn Lâm Thị, Lâm Ngạo Tuyết. Không phải cô nói chị tôi sẽ ở đây đợi tôi sao? Người đâu? Gia chủ đã đi trước một bước đến Hải Châu bên cạnh rồi. Hẹn cô ở Hải Châu để gặp mặt bàn bạc kỹ hơn. Có chuyện gì mà nhất thiết phải đến Hải Châu để nói? Giờ này mà đến Hải Châu thì tối nay chắc chắn không về được. Tôi gọi điện cho chồng tôi trước đã. Sao lại không có tín hiệu? Khu vực này đang được bộ phận thiết bị điều chỉnh. Chúng ta đi trước thôi, đến nơi rồi tính. Chị cả, đã xảy ra chuyện gì vậy? Cầm miệng, đừng gọi tôi là chị. Đại tiểu thư Lâm Thị, Lâm Ngạo Xương. Thấy tập tài liệu trên bàn không? Ký vào đó đi. Tài liệu gì? Thỏa thuận ly hôn. Cô có ý gì vậy? Mau ký vào thỏa thuận ly hôn này đi, rồi dọn dẹp hết đống rác rưởi của anh. Cút khỏi Lâm gia, cút khỏi Kinh Hải. Sau này đừng có xuất hiện trong tầm mắt của Ngạo Tuyết nữa. Đang yên đang lành, cô dựa vào cái gì mà bắt tôi ly hôn với Ngạo Tuyết? Dựa vào cái gì sao? Phiền anh thực tế một chút. Ngạo Tuyết là phượng hoàng của Lâm gia chúng tôi, nữ tổng tài xinh đẹp nhất Kim Hải. Anh chỉ là một thằng giao hàng rách nát. Anh đấy không xứng với cô ấy. Cô để Ngạo Tuyết tự nói với tôi, nếu không tôi sẽ không tin bất cứ lời nào của cô. Ngạo Tuyết, cô ấy không muốn có bất kỳ dây dưa nào với anh nữa. Vì vậy cô ấy bảo tôi toàn quyền xử lý chuyện này. Anh không thấy trên tờ thỏa thuận ly hôn này còn có cả chữ ký của Ngạo Tuyết sao? The film was translated and narrated by M Media. Ngạo Tuyết là tổng tài của tập đoàn Lâm Thị, mỗi ngày phải ký rất nhiều tài liệu. Biết đâu đây là do các người thừa lúc cô ấy không để ý lừa cô ấy ký thì sao? Anh là cái thá gì mà dám chất vấn tôi? Lâm Ngạo Xương, bình thường cô ngang ngược, tùy hứng một chút tôi có thể không so đo với cô, nhưng cô dám đem hôn nhân của tôi và Ngạo Tuyết ra làm trò đùa thì đừng trách tôi không khách sáo. Tên giao hàng này được lắm, anh còn dám đánh tôi. Sở Giật, tôi mong anh đừng có không biết điều. Giật đại thiếu gia Diệp gia, Diệp Phi Phàm. Diệp thiếu gia, ngài đến thật đúng lúc để tôi giải quyết. Trong thẻ này có 100 vạn, coi như là Ngạo Tuyết cho anh. Ký ngay đơn ly hôn cho ta. Ngươi là cái thá gì? Ngươi có tư cách gì bồi thường cho ta thay Ngạo Tuyết? 3 ngày sau ta sắp cưới Ngạo Tuyết rồi. Ngươi nói ta có tư cách không? Ngươi cưới Ngạo Tuyết? Không thể nào. Ngạo Tuyết đâu? Ta muốn nghe chính miệng nàng ấy nói. Được. Ngươi quỳ xuống dập đầu 3 cái, thật kêu cho ta. Học sủa 3 tiếng chó. Ta có thể cân nhắc. Sở Giật, ngươi nói cho ta biết, sao lại quỳ lại giật đầu? Sở Giật, mau buông tay. Chẳng lẽ muốn Ngạo Tuyết biết ngươi là kẻ sát nhân sao? Đồ hỗn láo,
Người ngươi đang đánh chính là Diệp Thiếu, đế đô Diệp Thiếu. Dậm chân, cả đại hạ đều phải run rẩy 3 lần. Ngươi dám động vào hắn, còn không mau quỳ xuống chịu tội. Trên thế giới này không ai có thể bắt ta quỳ xuống. Hắn không phải là kẻ giao hàng sao? Sao hắn lại biết võ công chứ? Võ công mà hắn cũng xứng. Hắn chỉ là một tên chó ngáp phải ruồi, nhặt được 2 quả chu quả trên núi và ăn 1 quả mới có được thân thể cường tráng này. Chu quả chính là thứ giúp ngươi đả thông nhâm đốc nhị mạch, đặt nền móng cho cảnh giới tông sư. Đúng vậy, nếu không phải tiểu tử này có mắt như mù, ăn mất 1 quả, ta thu thập được 2 quả chu quả, bây giờ đã là đại tông sư rồi. Sớm biết ngươi vong ân bội nghĩa như vậy, chu quả năm đó của ta thà cho chó ăn cũng sẽ không cho ngươi. Ngươi tưởng có chút sức mạnh là có thể kiêu ngạo sao? Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ngươi không ly hôn, bổn thiếu gia sẽ lấy mạng ngươi. Ta sẽ khiến Ngạo Tuyết từ ly dị thành quá phụ. Tới đi. Muốn ngủ? Ngươi có thể thử xem. Ngươi, Diệp Thiếu, loại tiểu tử này không cần làm bẩn tay ngài, để ta xử lý. Nhanh lên, ta không có thời gian ở đây lãng phí. Sở Giật, bây giờ ở trước mặt ngươi chỉ có một con đường, đó là ký vào đơn ly hôn. Nếu không hôm nay chính là ngày tàn của ngươi. Chỉ dựa vào 2 người các ngươi, không tin. Cũng đúng, những kẻ ở tầng lớp các ngươi hoàn toàn không thể hiểu được cách làm việc của giới thượng lưu chúng ta. Muốn ngươi ngủm chỉ là chuyện nhỏ. Giới thượng lưu, xem ra ngươi không xứng làm chiến thần trấn thủ Kinh Hải. Không ngờ ta sắp trở thành chiến thần trấn thủ Kinh Hải. Loại cơ mật này ngươi cũng có thể biết, bây giờ đã không còn là cơ mật nữa. Ta nói cho ngươi biết, ngươi không làm được chiến thần trấn thủ Kinh Hải đâu. Mày to gan thật. Tôi gửi một tin nhắn là ngươi sẽ biết ngay. Ta tự mình đi tìm Phượng Cửu đại nhân, sắp xếp tất cả. Ngươi một tin nhắn liền hủy bỏ. Ngươi tưởng ngươi là ai hả? Nhân hoàng sao? Thông minh đấy. Ta chính là đương kim nhân hoàng. Sở Giật ơi là Sở Giật, ta vốn định cho ngươi ít tiền, đuổi ngươi đi là xong chuyện, cũng coi như là cùng Ngạo Tuyết đường ai nấy đi êm đẹp. Không ngờ ngươi lại dám mạo danh nhân hoàng. Ngươi đây chẳng phải là chán sống rồi sao? Nghe ý này của ngươi, ngươi muốn cướp hết công lao của ta. 3 ngày sau, ta vì Lâm gia chuẩn bị một buổi tiệc thanh vân. Hay là ngươi cướp luôn cả phần công lao này đi? Sở Giật, có phải ngươi biết mình hôm nay sẽ bị ly hôn, rồi tinh thần rối loạn, điên rồi? Alo, ngươi nói cái gì? Tập đoàn Côn Luân trong buổi tiệc thanh vân 3 ngày tới sẽ cho Lâm gia đơn hàng ngàn tỷ. Chẳng lẽ ngươi là nhân hoàng điện hạ thật sao? Cái đầu nhỏ của ngươi cũng lanh lợi ra phết. Đơn hàng ngàn tỷ của tập đoàn Côn Luân, xem ra là sư tôn và thần chủ Côn Luân điện đã đạt được hợp tác, chuẩn bị cùng nhau đối phó với nhân hoàng. Hắn chỉ là một tên đưa hàng thôi, sao có thể vì Lâm gia tổ chức tiệc thanh vân chứ? Đây là do ta sắp đặt. Được rồi, ta suýt chút nữa bị Sở Giật, tên nhóc đáng ghét này lừa rồi. Hóa ra là Diệp Thiếu ra tay. Diệp Thiếu, hắn đang cướp công của ngươi đó. Lâm Ngạo Sương, chúng ta dù sao cũng ở chung một mái nhà, chung sống 5 năm rồi. Ngươi không tin ta, lại đi tin một người ngoài. Ai mà chẳng biết, Côn Luân Điện và Nhân Hoàng Điện là 2 thế lực. Cho dù ngươi thật sự là nhân hoàng, thì ngươi cũng không thể sai khiến Côn Luân Điện được. Ngươi đang sỉ nhục trí thông minh của ta. Vô phương cứu chữa. Thôi được rồi, tôi gọi điện cho Ngạo Tuyết. Được rồi. Còn muốn mê hoặc Ngạo Tuyết nữa hả? Mơ đi. Ngươi nói nhảm với hắn nhiều vậy làm gì? Trực tiếp xử hắn, kéo ra cho chó ăn là được rồi. Người đâu? Kéo tên phế vật này ra ngoài, đánh thật mạnh tay cho ta.
Phế vật, cút hết cho ta. Gọi cho ta 10 tên tông sư. Hôm nay ta phải băm vằm tên phế vật này ra. Alo, chị đang ở Hải Châu đợi em. Chị lừa em ra khỏi Kinh Hải, rồi lại tìm cách không cho em liên lạc được với Sở Giật. Chắc là muốn tách em ra. Để làm gì Sở Giật đây mà? Em đang nói linh tinh cái gì vậy? Người sắp sửa trở thành chiến thần trấn thủ Kinh Hải. Ta biết ngươi xem thường Sở Giật, nhưng người kết hôn với Sở Giật là ta. Chuyện giữa chúng ta không cần ngươi nhúng tay vào. Chú ý thái độ khi nói chuyện với ta. Ta làm tất cả những điều này đều vì muốn tốt cho ngươi. Tốt hay không, tự ta biết. Ta bây giờ phải về Kinh Hải. Ngươi là trợ lý của ta, lại cùng chị ta lừa gạt ta, còn mang theo thiết bị gây nhiễu tín hiệu để khiến ta không thể gọi điện. Ngươi bây giờ đi bộ về đi. Tìm bộ phận tài vụ quyết toán lương cho ngươi. Ban đầu ta còn muốn giữ lại cho ngươi và Ngạo Tuyết chút thể diện. Nếu như ngươi không biết điều như vậy thì ta đành phải gọi Ngạo Tuyết ra, để ngươi hoàn toàn hết hy vọng. Ngạo Tuyết, ra đây đi. Vợ yêu, nàng đến rồi. Chị nàng muốn khuyên ta ly hôn với ngươi. Cứ nói ở đây, đừng có động tay động chân. Sở Giật, ta ly hôn với ngươi là quyết định ta đưa ra. Sau khi ta suy nghĩ kỹ càng, ta hy vọng ngươi đừng trách chị ta. Suy nghĩ kỹ càng, tại sao? Ta có chỗ nào làm không tốt? Ngươi rất tốt, chỉ là không theo kịp bước phát triển của ta. Ta và ngươi không cùng một thế giới, miễn cưỡng ở bên nhau chắc chắn sẽ không hạnh phúc. Chỉ vì Lâm gia các ngươi sắp sửa một bước lên mây đúng không? Ngươi cứ nhất quyết nghĩ như vậy thì ta cũng hết cách. Được, vậy còn tình cảm của chúng ta thì sao? Đầu năm ngươi còn nói năm nay muốn sinh con. Ta chuẩn bị năm nay sinh con, nhưng cha của đứa bé chỉ có thể là Diệp Thiếu. Ta và Diệp Thiếu mới là người cùng một thế giới. Hai chúng ta ở bên nhau mới hạnh phúc. Ngươi hãy nhìn nhận thực tế đi. Thật hay cho câu, ngươi và Diệp Phi Phàm mới là người cùng một thế giới. Ngươi chẳng phải muốn bồi thường sao? Nói đi, ngươi muốn bao nhiêu? Ta sẽ để tâm đến chút bồi thường của ngươi sao? Ta chỉ hy vọng sau này ngươi đừng hối hận. Được, vậy ngươi mau ký vào đơn ly hôn đi. Từ nay về sau, ta hy vọng chúng ta không còn bất kỳ dây dưa nào nữa. Được, ta sẽ làm như ngươi mong muốn. Cười đi. Bắt đầu từ ngày mai, ta sẽ khiến ngươi không cười nổi. Đi thong thả, không tiễn. Cao thủ thuật dịch dung, Thiên Diện Ngọc Hồ. Thiên Diện Ngọc Hồ này quả nhiên danh bất hư truyền. Thuật dịch dung này thật là xuất sắc. Nếu ta không biết trước kế hoạch này, ta suýt nữa thật sự nghĩ ngươi chính là Ngạo Tuyết. Việc này làm tốt lắm. Thưởng hậu hĩnh. Đa tạ Diệp Thiếu. Đường Mộng Giao, tạm thời ngừng nội đấu. Hãy đá người đàn bà Lâm Ngạo Tuyết này ra khỏi cuộc chơi. Lục Tổng, Đường Tổng, chào hai người. Cô còn nhận ra chúng tôi. Hai vị đều là nữ cường nhân thương giới có thân giá ngàn tỷ. Tôi tất nhiên là đã nghe danh từ lâu. Vậy thì tốt rồi. Trong thẻ này có 500 tỷ. Chỉ cần cô ly hôn với Sở tiên sinh, số tiền này sẽ là của cô. Còn có 500 tỷ này của tôi, cộng lại là 1.000 tỷ. Không phải, hai người nếu đã muốn bỏ ra 1.000 tỷ để tôi ly hôn với chồng tôi. Tại sao? Rất đơn giản, chúng tôi để ý chồng cô rồi. Hai người có lầm không vậy? Chồng tôi chỉ là một người giao hàng thôi, nhân viên giao hàng. Dù cô nói gì đi nữa, tóm lại chỉ cần cô gật đầu là có thể nhận được 1.000 tỷ.
Cha cô sẽ không từ chối đâu nhỉ? 1.000 tỷ. Cho dù là 2.000 tỷ, tôi cũng sẽ không ly hôn với chồng tôi. Nhiều tiền như vậy đều không thể lay động được cô. Nhưng không sao, chúng tôi có rất nhiều cách để xử lý cô. Tôi đã nói sao cô lại không cần số tiền này. Hóa ra cô và Sở tiên sinh đã ly hôn rồi. Sao ta không biết ta đã ly hôn với chồng ta chứ? Ngươi cũng không hỏi ta một tiếng, làm ra lắm chuyện thế này. Lừa Sở Giật ly hôn với ta, quá đáng lắm rồi. Ta đã nói bao nhiêu lần rồi, hai người là người của hai thế giới, miễn cưỡng ở bên nhau sẽ không hạnh phúc đâu. Ta làm vậy đều là vì muốn tốt cho ngươi, lại là vì tốt cho ta. Đi đâu vậy? Tìm Sở Giật. Hôm sau là lễ trao huân chương của ta. 3 ngày sau là tiệc thanh vân, có thể khiến cho Lâm gia một bước lên mây. Lúc này ngươi không lo chính sự, tìm tên phế vật Sở Giật đó làm gì? Tỷ, ta hy vọng ngươi hiểu một chuyện, là ta gả cho Sở Giật, chứ không phải Sở Giật ở rể Lâm gia chúng ta. Sở Giật không phải ở rể. Giấy thỏa thuận ly hôn giả này, ngươi tự giữ lấy đi. Ngươi quay lại cho ta. Xem ra không thể giữ lại tên phế vật Sở Giật đó được nữa rồi. The film was translated and narrated by M Media. Sở Giật, ai cho phép ngươi hôm nay đến đây? Hôm nay ta mà không đến, lễ trao huân chương của ngươi sẽ không thể tổ chức được. Sở Giật, ngươi đừng khoác lác nữa. Ngươi rõ ràng là hôm qua vừa bị Lâm gia chúng ta đuổi ra khỏi cửa, nên mới mang lòng thù hận, cho nên hôm nay cố ý đến gây rối. Hôm nay ta đến là để cho ngươi hiểu Lâm gia các ngươi ngu ngốc đến mức nào, tiện thể xem thử là ai muốn quấy rối đại hạ của ta. Ngươi chán sống rồi. Lâm Chiến Thần, hôm nay là ngày đại hỷ của cô. Đối phó với loại tiểu nhân này, chúng ta ra tay dạy dỗ là được. Tiểu tử, biết điều thì quỳ xuống, sau đó cút ra ngoài cho ta. Ngươi thật to gan, ngươi còn dám đánh Triệu gia chủ. Đúng là chán sống mà. Sở Giật, 3 vị trưởng lão này là hào môn đỉnh cấp của Kinh Hải đấy. Ngươi dám đánh bọn họ, ngươi chán sống rồi sao? Một lũ gà đất chó sành mà thôi, còn dám đến dẫm đạp ta, không đánh bọn chúng để chúng làm ta ghê tởm sao? Ngươi hôm nay là muốn chống đối toàn bộ hào môn đỉnh cấp ở Kinh Hải sao? Hào môn đỉnh cấp Kinh Hải, một lũ rác rưởi mà thôi, không xứng làm địch thủ của ta. Được, cũng ngạo mạn thật đấy. Ta sẽ xem thử xương cốt ngươi rốt cuộc có cứng như cái miệng của ngươi không. Ta xem ngươi hôm nay làm sao ứng phó với toàn bộ hào môn Kinh Hải. Vậy thì hãy mở to mắt ra mà xem cho kỹ. Ngạo mạn, Tả gia Kinh Hải ta tuyên bố đoạn tuyệt con đường sống của Sở Giật. Tả gia còn chưa xứng tuyệt đường sống của ta, vậy thì thêm cả Triệu gia ta nữa. Tư gia cũng tán thành tuyệt đường sống của hắn, tuyệt con đường sống của hắn, tuyệt đường sống của hắn, tuyệt con đường sống của hắn. Sở Giật, ngươi thấy rồi chứ, những kẻ quyền quý này nắm giữ toàn bộ Kinh Hải, bao gồm cả ăn ở đi lại. Bọn chúng chính là trời của Kinh Hải. Ngươi so với chúng chỉ là một hạt cát nhỏ bé, so với hào quang trăng sáng thôi. Ta là trăng sáng, chúng chỉ là hạt cát. Được, vậy hôm nay ta sẽ xem ngươi ngủm như thế nào. Các ngươi từng người một đều muốn thông qua việc dẫm đạp ta để biểu dương năng lực của mình, nhưng mà các ngươi đã tìm nhầm đối tượng rồi. Ta là sự tồn tại mà các ngươi không thể chọc vào. Nếu những kẻ quyền quý các ngươi từng người một đều tự cho mình là trời của Kinh Hải, vậy ta sẽ chọc thủng cái trời này để Kinh Hải được thay đổi hoàn toàn. Không biết tự lượng sức mình, một kẻ bị Lâm gia quét ra khỏi cửa như rác, còn vọng tưởng đối đầu với chúng ta, những kẻ quyền quý của Kinh Hải. Tiểu tử, ngươi có biết không, những kẻ quyền quý chúng ta liên thủ tuyệt đường sống của ngươi rồi. Ở Kinh Hải, ngươi sẽ không mua nổi một giọt nước, ăn không nổi một hạt gạo, ngồi không nổi một chiếc xe. Cuối cùng, ngươi sẽ khó khăn trăm bề.
mất mạng vì đói ở Kinh Hải. Trong vòng 1 phút, khiến cho những kẻ ở lễ trao huân chương, bao gồm cả Tả gia, Tư gia, Triệu gia, cùng với những kẻ được gọi là quyền quý Kinh Hải, phải phá sản. Ta muốn cho những kẻ tự cho mình là đúng này rơi xuống bụi trần. Chỉ riêng tài sản của ba nhà Tả Tư Triệu chúng ta cộng lại đã vượt quá 2.000 tỷ. Một kẻ tép diêu của Lâm gia như ngươi, chỉ cần một cú điện thoại trong 1 phút là có thể khiến chúng ta phá sản. Chỉ 1 phút, thêm 1 giây cũng là bất kính với bản thân ta. Ngươi muốn làm bọn ta cười ngất sao? Rồi định thừa kế thẻ tín dụng của chúng ta sao? Trong thiên hạ, người có thể trong 1 phút khiến Kinh Hải đổi thay trời đất chỉ có 2 người. Đó chính là nhân hoàng của Nhân Hoàng Điện và thần chủ của Côn Luân Điện. Vậy xin hỏi ngài là vị nào? Sở đại lão của tôi. Vậy ta sẽ nói cho ngươi biết, ta vừa là nhân hoàng, cũng vừa là thần chủ. Sở Giật, ngươi ỷ vào mình có chút sức mạnh, liền dám ở buổi lễ trao huân chương gây rối. Ngươi chán sống rồi sao? Còn không mau thả Triệu gia chủ ra cho ta. Nếu như ngươi còn muốn tên rác rưởi này, vậy ta trả lại cho ngươi. Được, hôm nay ta liều mạng với ngươi. Người đâu? Hôm nay nhân hoàng sẽ đích thân đến đây. Ngươi dám giả mạo ngài ấy trước mặt mọi người, ngươi chán sống rồi sao? Sở Giật, hôm nay ta sẽ xem thử ngươi rốt cuộc ngủ như thế nào. Lũ ếch ngồi đáy giếng tưởng rằng mình nhìn thấy trời từ miệng giếng là cả thế giới. 1 phút sau, các ngươi sẽ hiểu bản thân mình ngu xuẩn đến mức nào. Gia chủ, mau lôi cái đứa nhãi danh dám mạo phạm nhân hoàng đại nhân này ra ngoài cho ta, đánh hắn một trận. Đúng, lôi ra ngoài. Sở Giật lại giở trò gì nữa đây? Đã hết 1 phút. Thẩm phán giáng lâm. Alo, chuyện gì? Nói đi. Sao lại thế này? Sao có thể phá sản được? Tại gia ta đắc tội với ai? Sao có thể trong nháy mắt liền phá sản được? Ngươi nói gì? Cổ phiếu của Tư gia ta sụp đổ rồi. Thẻ ngân hàng cũng bị đóng băng rồi. Ngươi, Triệu gia ta đây là đắc tội với ai vậy? Trong nháy mắt liền phá sản rồi. Phá sản rồi. Sao có thể? Tả tổng, mọi người làm sao vậy? Tiêu rồi. Tả gia tiêu rồi. Nhân hoàng chặt đứt đường sống của ta rồi. Tư gia chúng ta cũng vậy. Trời muốn diệt gia tộc chúng ta rồi. Không phải trời muốn diệt ngươi, mà là ta muốn diệt các ngươi. Sở tiên sinh, xin ngài rủ lòng thương, tha cho chúng tôi. Vừa rồi các ngươi muốn chặt đứt đường sống của ta, có từng nghĩ đến việc rủ lòng thương ta không? Sở tiên sinh, tôi sai rồi. Chúng tôi tội ác tày trời. Xin ngài rủ lòng thương, họa không đến người nhà. Ngài tha cho người nhà của tôi được không? Tiền đề của họa không đến người nhà là ân huệ cũng không đến người nhà. Bọn họ đã hưởng thụ những phúc lợi mà các ngươi làm điều phi pháp mang lại. Vậy thì không phải vô tội. Sở tiên sinh, ta đến 3 tiếng. Cút khỏi tầm mắt của ta. 1 2 3. Sao lại thế này? Chẳng lẽ ngươi thật sự là vị ở Nhân Hoàng Điện đó sao? Với tầm nhìn của ngươi, sao có thể biết được cái gì gọi là khả năng thực sự? Chẳng lẽ tất cả mọi thứ của Lâm gia thật sự đều là do ngươi mang đến sao? Ngươi thật sự là nhân hoàng chí tôn sao? Đến nước này rồi, ngươi còn nghi ngờ gì nữa? Thật đúng là hết thuốc chữa. Ta thật sự có mắt như mù. Chuyện này sao có thể? Sao lại như vậy? Được. Sở Giật, ngươi quả nhiên biết lừa người. Lợi hại đấy. Diệp Thiếu, ngài nói vậy là có ý gì? Ngươi bị hắn lừa rồi.
Hắn lừa ta. Nhưng mà vừa rồi ta rõ ràng thấy hắn cầm điện thoại gọi một cuộc điện thoại xong, sau đó Tư Tả Triệu tự mình xem đi. Được rồi, thì ra là vậy. Ta thật sự bị ngươi lừa rồi. Nhân Hoàng Điện Hạ đã phát thông báo, nói Kinh Hải quyền quý tham nhũng, cần xử lý nghiêm khắc, cho nên mới xử lý mấy nhà Tư Tả Triệu. Ngươi lại dám đem hành động của Nhân Hoàng Điện nói thành do ngươi thao túng. Ngươi thật to gan. Có phải là Sở Giật hạ lệnh cho Nhân Hoàng Điện xong, Nhân Hoàng Điện mới triển khai hành động lần này ở Kinh Hải? Tên phế vật Sở Giật này có thể ra lệnh cho Nhân Hoàng Điện Hạ. Hắn cùng lắm cũng chỉ là tin tức nhanh nhạy thôi. Nhưng tại sao hắn lại biết trước tin tức nội bộ của Nhân Hoàng Điện? Kinh Hải quyền quý còn con này trước mặt Nhân Hoàng Điện căn bản không đáng nhắc tới. Loại tin tức này cũng sẽ không cố ý giữ bí mật. Sở Giật là một tên lừa đảo có đồng bọn, dò la được tin tức là chuyện rất bình thường. Vậy Lâm Ngạo Sương và Diệp Phi Phàm sao không biết trước tin tức này, còn mời Tả Thiên Quyền và những đối tượng bị đánh ở Nhân Hoàng Điện đến tham gia lễ trao huân chương này? Ta và Diệp Thiếu gọi bọn họ tới đây là để cho Nhân Hoàng Điện dọn dẹp bọn họ cho tốt hơn. Ngươi cũng dám chất vấn? Ta là người phụ trách phát thư mời. Ta nhớ là hình như ta không có gửi thư mời cho ngươi. Sao ngươi dám xuất hiện trước mặt ta? Hôm nay là một ngày trọng đại, ta trở thành chiến thần trấn thủ Kinh Hải, ngươi cũng dám đến quấy rối. Vậy thì đừng trách ta độc ác. Người đâu? Kéo tên phế vật gan to bằng trời này ra ngoài, đánh một trận cho ta. Sở Giật, ngươi chẳng phải rất giỏi đánh nhau sao? Lại đánh ta đi. Ta lần đầu tiên nghe nói có người đưa ra yêu cầu quá đáng như vậy. Ngươi còn dám đánh Diệp Thiếu? Ngươi thật sự là không biết tốt xấu. Người đâu? Mau đánh gãy tay chân hắn cho ta. Tất cả dừng tay cho ta. Hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Lâm Kiệt, cậu tới làm gì? Sương tỷ, mọi người hiểu lầm tỷ phu rồi. Cầm miệng. Chị cậu đã ly hôn với hắn rồi. Hắn không phải tỷ phu của cậu. Mau cút cho ta. Đừng cản trở Diệp Thiếu. Đuổi tên phế vật lẻn vào này đi cho khuất mắt. Ai muốn ly hôn? Ta là người trong cuộc sao lại không biết? Ý ngươi là gì? Ông xã, ta chưa từng nghĩ tới sẽ ly hôn với ngươi, càng chưa từng nói với ngươi hai chữ ly hôn. Nhưng hôm qua ngươi không phải nói như vậy. Hôm qua ta chưa từng gặp ngươi. Ta liên lạc với ngươi, Lâm Ngạo Tuyết. Hôm nay là lễ trao huân chương của ta. Ngươi thật sự muốn trước mặt nhiều quyền quý ở Kinh Hải như vậy để Lâm gia mất mặt sao? Đợi lát nữa tan cuộc, ta nhất định sẽ cho ngươi một lời giải thích thỏa đáng, được không? Thôi bỏ đi. Hôm nay ta muốn vạch trần kẻ phản bội đại hạ. Chuyện nhi nữ tình trường để sau hãy nói. Kẻ phản bội đại hạ gì chứ? Còn ngây ra đó làm gì? Không thấy ta bị đánh sao? Nghiền nát tên phế vật này cho ta. Không được. Đừng hoảng, trời chưa sập đâu. Đúng, mọi người đừng kích động. Là ta dẫn tỷ phu vào đây. Ta chỉ muốn cho hắn làm quen với những quyền quý hàng đầu ở đây. Chúng ta không có ý gì khác. Được lắm. Thì ra là ngươi dẫn cái thứ rác rưởi này đến đây. Mọi người bớt giận, nể mặt ta. Đừng làm khó Sở ca. Một tên mập như ngươi còn muốn ta nể mặt ngươi? Được, ta nể mặt ngươi. Ngươi quỳ xuống, liếm sạch giày cho ta. Ta sẽ tha thứ cho ngươi. Thậm chí ta còn tìm cho tên rác rưởi này một chỗ ngồi. Diệp Thiếu, vậy ngươi nói được làm được chứ? Tìm cho hắn một chỗ. Chỉ là một câu nói của ta thôi. Được, ta quỳ. Tiểu Kiệt, ngươi muốn làm gì? Tỷ phu, từ khi lão ra mất, chỉ có tỷ phu đối xử tốt với ta nhất. Bây giờ tỷ phu gặp khó khăn, ta lẽ ra nên ra sức giúp đỡ. Tâm ý ta nhận, nhưng không cần thiết. Đừng mà tỷ phu. Nếu Diệp Thiếu ở nơi cao cấp này, sắp xếp cho ngươi một chỗ
thì đối với sự phát triển sau này nhất định sẽ có giúp đỡ rất lớn. Ta quỳ một cái, không mất gì. Được rồi, Tiểu Kiệt, nếu nơi này không chào đón chúng ta, vậy chúng ta đi. Đi. Không vội, kịch hay còn ở phía sau. Diệp Thiếu có lòng tốt, sắp xếp cho ngươi một chỗ ngồi. Ngươi còn không biết điều. Ta muốn ngồi. Cần người khác sắp xếp chỗ cho ta sao? Tất cả chỗ ngồi ở đây đều là Diệp Thiếu sắp xếp. Mỗi chỗ ngồi đều là quyền quý đỉnh cấp. Không có Diệp Thiếu lên tiếng, ngươi cũng xứng có chỗ ngồi sao? Ta tất nhiên có vị trí của ta. Ở đâu? Ngươi muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, ngươi đừng. Vị trí của ta ở kia. Ngươi bây giờ cũng quá là ngông cuồng rồi. Cái vị trí đó là Phượng Cửu đặc biệt chuẩn bị cho Nhân Hoàng. Ngươi cũng vọng tưởng mạo phạm. Đây chỉ là một cái ghế thôi. Ta muốn ngồi là vinh hạnh của nó. Phu quân đừng làm loạn. Đó chính là bảo tọa Nhân Hoàng, là thuộc sở hữu riêng của Nhân Hoàng. Diệp Thiếu, nếu ta không đi nữa, bảo tọa Nhân Hoàng sẽ bị tên này làm ô uế. Bảo tọa Nhân Hoàng có linh tính. Ngoài Nhân Hoàng và Nhân Hoàng kiếm của Nhân Hoàng ra, bất cứ ai chỉ cần đến gần bảo tọa trong vòng 3 bước đều sẽ bị uy lực của bảo tọa trực tiếp trấn sát. Khó trách Phượng Cửu đại nhân muốn tự mình hộ tống bảo tọa này. Chỉ tiếc lúc Phượng Cửu đại nhân đến, ta không có ở đó để bái kiến. Sở Giật, nếu ngươi có gan thì ngồi lên đi. Phu quân đừng nghe bọn họ, hắn muốn hại chàng Diệp Phi Phàm. Vậy thì ngươi hãy mở to mắt ra, nhìn cho kỹ, ta làm sao ngồi lên vị trí của chính mình. Hôm nay nếu ngươi dám ngồi, ta quỳ mà xem. Sở ca, huynh tuyệt đối đừng mắc lừa, cái ghế này hình như biết lấy mạng người. Còn không mau quỳ xuống. Cho bổn tọa. Diệp Thiếu, người vậy mà không sao. Ta ngồi ở vị trí thuộc về mình, sao có thể có chuyện gì được? Phu quân, chàng, hắn bây giờ đã cưỡi hổ khó xuống rồi. Uy lực của bảo tọa Nhân Hoàng, ngay cả ta cũng phải trực tiếp quỳ xuống. 1 phút nữa thôi, hắn chắc chắn sẽ bị bảo tọa Nhân Hoàng trấn áp đến mức tan thành mây khói. Đến lúc đó muốn chạy cũng không kịp. Diệp Thiếu, xin người hãy cứu Sở Giật. Trời gây họa còn có thể sống, tự gây họa thì không thể sống. Tên phế vật Sở Giật này làm ra chuyện bất kính với Nhân Hoàng như vậy, ngươi còn nghĩ đến hắn? Hôm nay hoặc hắn là Nhân Hoàng thật, hoặc hắn có chí bảo hộ thân Bích Trần Châu, nếu không chắc chắn sẽ ngủ. Vậy Bích Trần Châu này đi đâu mà tìm? Bích Trần Châu là chí bảo hộ tông của Vô Lượng Kiếm Tông, bây giờ đã chuyển đến tay của thánh nữ Vô Lượng Lục Tình Vân. Hôm qua ta đã liên lạc với Lục tiểu thư rồi, hôm nay nàng ấy sẽ đến tham gia đại điển trao huân chương. Không ngờ thánh nữ Vô Lượng Kiếm Tông cũng phải đến xem ta diễn. Diệp Thiếu, thật sự đa tạ ngươi đã giúp đỡ. Diệp Thiếu, van cầu ngươi giúp tôi liên lạc với Lục thánh nữ, chỉ cần nàng bằng lòng cho ta mượn Bích Trần Châu bảo vệ Sở Giật, bao nhiêu tiền tôi cũng bằng lòng trả. Mơ đi. Truyền thuyết Bích Trần Châu có thể giúp người vượt qua lôi kiếp, sao có thể dùng tiền tài để cân đo đong đếm? Ngươi cứ việc trơ mắt nhìn Sở Giật bị Nhân Hoàng bảo tọa trấn sát đi. Còn 10 giây. 9 8 7. Phu quân, đừng. Tuyết tỷ. Lâm Ngạo Tuyết,
Người điên rồi, người muốn cùng tên hỗn đản Sở Giật này cùng ngủm sao? Lâm Ngạo Tuyết đồ tiện nhân, người dám phá hoại kế hoạch của ta. Lâm gia các ngươi điên rồi sao? Ngươi không sợ Diệp Phi Phàm nói là thật, lại gần ta sẽ ngủm. Dù là ngủm, ta cũng muốn cùng chàng bên nhau. Không đúng nha, 1 phút đã qua lâu rồi. Sở ca vậy mà không bị Nhân Hoàng bảo tọa trấn áp. Chẳng lẽ Sở ca chính là chủ nhân của Nhân Hoàng bảo tọa? Nhân Hoàng đương thời, ngươi cầm miệng cho ta. Ngươi là cái thứ gì mà cũng dám nghi ngờ Nhân Hoàng? Không phải, ngươi là đồ khốn. Diệp Thiếu là thanh niên tài tuấn, do Nhân Hoàng đích thân chỉ định, hắn sẽ không nhận ra Nhân Hoàng là ai sao? Vậy các ngươi xem, Sở ca hiện tại không sao cả. Các ngươi đều nhìn xem, chính là không sao. Không đúng, Diệp Thiếu, cái này, hắn thật sự ngồi trên đó, một chút chuyện cũng không có. Hắn sẽ không thật sự là Nhân Hoàng chứ? Phu quân, tại sao chúng ta không sao? Ta ngồi ở vị trí của mình, sao có thể có chuyện được? Nhân Hoàng bảo tọa, vị trí của ngươi, chẳng lẽ chàng thật sự là... Không đúng, Diệp Thiếu, cái này, hắn thật sự ngồi trên đó, một chút chuyện cũng không có. Hắn sẽ không thật sự là Nhân Hoàng chứ? Đồ ngu xuẩn, ngươi không mang não theo sao? Ngươi cũng không phải này đâu, quen biết Sở Giật. Thế nhưng, hắn ngồi trên Nhân Hoàng bảo tọa lâu như vậy, thật sự một chút chuyện cũng không có. Ngươi không thấy Lâm Ngạo Tuyết kia cũng ngồi trên đó, nàng chẳng phải cũng không sao cả. Điều này có thể chứng minh Sở Giật là Nhân Hoàng sao? Điều này chỉ có thể chứng minh bảo tọa này là giả. Không đúng, vừa rồi ta nghe bọn họ đều nói bảo tọa này là do Phượng Cửu đại nhân đích thân đưa tới, hơn nữa nó thật sự phát ra kim quang, không giống đồ giả. Phượng Cửu đại nhân đưa tới chỉ là bản sao của Nhân Hoàng bảo tọa mà thôi. Nhân Hoàng điện có sức mạnh khủng khiếp như vậy, dù là bản sao chép cũng chắc chắn có điều huyền diệu, chỉ là không có chức năng tiêu diệt kẻ mạo danh mà thôi. Cũng đúng, nếu Sở Giật thực sự là Nhân Hoàng thì cũng sẽ không ở Lâm gia chúng ta làm rể 5 năm. Thì ra cái ghế này là giả. Giả? Diệp Phi Phàm, hay là ngươi thử xem ngươi có bị chấn thành cho không? Ngươi tưởng ai cũng giống ngươi, không biết tốt xấu dám đi xúc phạm Nhân Hoàng điện. Tiểu tử, hôm nay ngươi ngủ chắc rồi. Sở ca, huynh bình tĩnh, chỉ cần huynh ngồi trên bảo tọa Nhân Hoàng, bọn họ đều không làm gì được huynh. Cầm miệng, đồ ăn cây táo rào cây sung. Sở Giật, ngươi đừng tưởng rằng ngươi ngồi trên bảo tọa đó chúng ta không dám đến gần là ngươi có thể bình an vô sự. Ta nói cho ngươi biết, Diệp Thiếu đã chuẩn bị cho ta một đội bắn tỉa, có thể lấy mạng ngươi từ xa bắn. Các ngươi muốn làm gì? Sở Giật, nếu ngươi là nam nhân thì đừng núp sau lưng nữ nhân, tự gây họa thì tự mình gánh chịu. Đội bắn tỉa ta đưa đến, mỗi người đều là xạ thủ bách bộ xuyên dương. Cho dù Lâm Ngạo Tuyết đứng trước mặt hắn, cũng có thể xuyên qua nàng ta, trực tiếp tiêu diệt Sở Giật. Đừng. Tại sao ngươi không tránh? Bởi vì không sợ. Ta đã nói, đừng hoảng. Bắn bọn họ thành cái dây cho ta. Bắn. Đừng mà. The film was translated and narrated by M Media. Diệp Phi Phàm, chỉ trình độ này cũng dám đến trước mặt ta làm trò cười. Không thể nào, bọn họ dùng toàn là 3Z, ngay cả xe bọc thép cũng bắn thủng được. Sao lại không bắn thủng được? Tên phế vật Sở Giật này, ta biết rồi, nhất định là tên phế vật này đã ăn quả chu quả, có niên đại lâu đời hơn quả của ta. Có lẽ công lực của hắn bây giờ đã vượt qua cả đại tông sư. Thì ra là vậy. Nhưng Sở Giật ngươi cũng đừng đắc ý, Lục thánh nữ của Vô Lượng Kiếm Tông sắp đến rồi. Ta xem khi nàng đến, ngươi sẽ kết thúc chuyện này thế nào. Thánh nữ Vô Lượng Kiếm Tông, Lục Tình Vân. Đúng vậy, Lục thánh nữ đã tuyên bố với bên ngoài sẽ coi việc theo đuổi Nhân Hoàng đại nhân là mục tiêu cả đời của nàng. Tình cảm của nàng dành cho Nhân Hoàng đại nhân, trời đất chứng giám. Ngươi nói xem, nếu nàng thấy có người mạo danh Nhân Hoàng đại nhân, nàng sẽ làm thế nào? Đương nhiên là nổi trận lôi đình, ra tay tàn nhẫn rồi.
Sở Giật, lần này ngươi ngủ chắc. Lục Tình Vân gặp ta cũng chỉ quỳ lại. Các người lấy nàng làm chỗ dựa, thật là ngu xuẩn hết chỗ nói. Lục Thánh Nữ là quan môn đệ tử của Vô Lượng Thiên Tôn, tuổi còn trẻ mà đã đạt đến cảnh giới đại tông sư đỉnh phong. Ta hy vọng khi nàng đến, ngươi còn có thể ngông cuồng như vậy. Thánh Nữ Vô Lượng Kiếm Tông, Lục Tình Vân đến. Hay lắm, đúng là nói Tào Tháo đến. Sở Giật, hôm nay ngươi ngủ chắc rồi. Ta và nàng đều là môn nhân của 3 vị chí tôn, cũng coi như có chút giao tình. Ngạo Xương, ta dẫn ngươi đi nghênh đón nàng. Thánh Nữ của Vô Lượng Kiếm Tông là nàng ta. Các ngươi đã gặp rồi sao? Kinh Hải Lâm gia, Lâm Ngạo Xương bái kiến Lục Thánh Nữ. Nhãn quang Lâm gia các ngươi quả thật là cao siêu. Lục Thánh Nữ, lời này của người là? Lục sư muội, lâu rồi không gặp. Phong thái vẫn như xưa. Ngay cả sư huynh ngươi, Vương Vũ, trước mặt ta cũng không dám làm càn. Một tên công tử bột như ngươi cũng xứng gọi ta là sư muội sao? Được. Lục Thánh Nữ đã không nể mặt, vậy ta không nói nhiều nữa. Nhưng mà hôm nay tên này dám ngồi lên bảo tọa nhân hoàng, rõ ràng là sỉ nhục nhân hoàng. Kính xin Lục Thánh Nữ ra tay trừng trị kẻ này. Quá đáng như vậy sao? Vậy xem ra hôm nay ta không thể không ra tay. Lục Thánh Nữ, chúng tôi đều đang đợi người thực thi chính nghĩa. Nhân hoàng không thể bị sỉ nhục, dám sỉ nhục nhân hoàng, kéo ra ngoài đánh gãy chân nó. Đúng vậy, cái gì cũng dám ngồi. Sau này cứ chờ ngồi xe lăn đi. Lục Thánh Nữ chỉ đánh gãy chân thôi, căn bản không thể răn đe được. Chỉ có lấy mạng hắn mới có thể răn đe được. Lục Thánh Nữ, tỷ phu tôi là người tốt mà. Hắn không phải cố ý ngồi lên bảo tọa nhân hoàng đâu. Câm miệng. Đồ ăn cây táo rào cây sung. Không đến lượt ngươi lên tiếng. Lục Thánh Nữ, xin hãy chém Sở Giật. Xin hãy chém Sở Giật. Tất cả im miệng cho ta. Ta tự có cách trừng trị của ta. Không đến lượt các ngươi dạy ta làm việc. Không biết Lục Thánh Nữ sẽ dùng cách nào để trừng trị tên Sở Giật đây? Dám ngồi lên bảo tọa nhân hoàng, chính là báng bổ uy nghiêm của nhân hoàng. Nhân hoàng không thể bị sỉ nhục. Chuyện này tuyệt đối không thể dung thứ. Nhất định phải thịt gà dọa khỉ, nghiêm trị không tha. Cho nên cách trừng trị của ta chính là phạt hắn cưới ta. Sở tiên sinh, cưới ta đi. Tôi không đồng ý. Không đồng ý. Ngươi là cái thá gì? Không phải. Lục Thánh Nữ, ngươi nói gì vậy? Ta nói gì? Ngươi không cần phải biết. Sở tiên sinh biết là được rồi. Sở tiên sinh, chàng cưới ta đi. Không phải chứ? Ngươi sẽ không thật sự nghĩ tên Sở Giật ngồi trên bảo tọa nhân hoàng là nhân hoàng điện hạ chứ? Đúng vậy, Lục Thánh Nữ, tên Sở Giật này, hắn chỉ là một tên lừa đảo. Đồ rác rưởi. Ngươi thật có bản lĩnh. Lục Thánh Nữ thứ tội, để Sở Giật ngồi lên bảo tọa nhân hoàng lừa người. Quả thật là ta quản lý không tốt, nhưng tất cả là lỗi của Sở Giật. Cái thứ đó thật to gan lớn mật. Kẻ có mắt như mù là ngươi đó. Nàng ta hình như còn có thể bảo vệ ngươi tốt hơn ta. Lục Tình Vân, ta nể mặt ngươi là Thánh Nữ Vô Lượng Kiếm Tông, nên mới gọi ngươi một tiếng Lục Thánh Nữ. Xét về địa vị, ta là đồ đệ của Bạch Mi lão tổ, chẳng kém ngươi là bao. Ngươi không phục sao? Được thôi, cho ngươi một cơ hội đơn đấu với ta. Ngươi so tài với một người mới tu luyện võ đạo vài năm như ta, thử xem có oai phong gì không. Ngươi đợi sư huynh ta Vương Vũ tới đây, xem ngươi còn dám ngông cuồng nữa không, còn dám nói nhảm nữa, ta lập tức lấy mạng ngươi ngay. Cho sư huynh ngươi không gặp được ngươi nữa, ngươi tin hay không? Lục Tình Vân, hôm nay ngươi tới đây rốt cuộc muốn làm gì? Ta đây là thuận theo ý của mọi người, thuận thế mà làm. Ta thấy ngươi vẫn chưa bị đánh đủ. Vợ ta đang ở ngay bên cạnh, nhưng mà ngươi đã ly hôn rồi. Ly hôn thì không thể tái hôn sao? Xét về dung mạo, xét về tài sản, xét về địa vị, ngươi cái gì cũng không bằng ta. Ngươi dựa vào cái gì mà tranh Sở tiên sinh với ta? Ngươi đừng có quá đáng. Chỉ muốn hỏi ngươi, tại sao ngươi cứ bám giết lấy chàng? Chẳng lẽ chàng thật sự là nhân hoàng? Ngươi muốn biết sao? Ta cứ không nói cho ngươi biết. Người đâu? Đây là muốn dùng tiền để áp chế ta sao? Diệp Thiếu, Lục Tình Vân này thích nhân hoàng, e rằng chỉ là cái cớ. Người mà nàng ta thật sự thích là Diệp Thiếu ngài đó. Người đem ta ra làm trò đùa sao? Người nghĩ mà xem, nếu đối tượng nàng ta cầu thân thật sự là nhân hoàng, vậy tại sao nàng ta không đợi nhân hoàng đại nhân đến rồi mới hành động?
Hơn nữa nhân hoàng đại nhân có thể đánh bại 3 vị trí tôn, thì tuổi tác cũng hơn 3 vị trí tôn, hơn Lục Tình Vân cả một đời. Ngươi xem thái độ của nàng ta đối với ta giống như cầu hôn ta sao? Diệp thiếu, ngài không hiểu phụ nữ rồi. Nàng ta làm như vậy chính là vì để mối quan hệ giữa ngài và nàng ta có thể nắm thế chủ động, cho nên nàng ta mới tỏ ra mạnh mẽ như vậy. Hơn nữa theo ta suy đoán, nàng ta cố ý liên lạc với ngài để ngài tham gia lễ phong tước, vốn không liên quan gì đến nàng ta, chính là để xác định hôm nay ngài có mặt ở đây hay không. Chọn thời gian và địa điểm này chính là muốn để nhân hoàng làm chứng hôn. Ngươi nói đúng. Ngoài ta ra, còn ai có thể xứng với nàng ta chứ, phải không? Đúng vậy. Chuyện này ngươi làm tốt lắm. Ngươi yên tâm, nể mặt ngươi, ta cũng sẽ cho muội muội ngươi làm thiếp của ta, được không? Ta sẽ đối xử tốt với nàng ta. Đa tạ Diệp thiếu gia thương xót muội muội ta. Tình Vân, thực ra muội có ý này, sao không nói sớm? Ngươi có vấn đề sao? Đừng giả vờ nữa. Thực ra ta biết muội thích ta. Hôm nay là đến cầu hôn ta phải không? Ta thích ngươi. Ta đã nhìn thấu tâm tư của muội rồi. Thực ra muội cứ nói thẳng ra, ta vẫn rất vui lòng kết thông gia với các ngươi. Đến lúc đó thiên hạ hội chúng ta với Vô Lượng Kiếm Tông các ngươi liên thủ với nhau. Đến lúc đó cút sang một bên. Người ta muốn cầu hôn là người ngồi trên bảo tọa, nhân hoàng này. Không phải, muội sẽ không phải vì ta nhìn thấu tâm tư của muội liền bị chuyện chứ. Hắn chỉ là một chàng rể Lâm gia, người đã ly dị, xứng với muội sao? Nếu nói Sở tiên sinh cũng không xứng với ta, vậy Lục Tình Vân ta có lẽ sẽ thật sự cô độc đến già. Lục thánh nữ, cô không thể vì hắn ngồi trên bảo tọa nhân hoàng liền lầm tưởng hắn là nhân hoàng chí tôn. Hiểu lầm. Các ngươi thật buồn cười. Sở tiên sinh, trò đùa vừa rồi có vẻ không đủ trang trọng. Bây giờ ta với thân phận thánh nữ Vô Lượng Kiếm Tông chính thức cầu hôn ngài. Xin ngài cưới ta. Lục tiểu thư không chỉ là thánh nữ của Vô Lượng Kiếm Tông, mà còn là tổng tài của tập đoàn Vạn Tỷ. Sao lại có thể để mắt tới chàng rể Lâm gia này? Sở Giật này rốt cuộc mạnh ở chỗ nào? Hắn chẳng qua là đẹp trai hơn ta một chút thôi sao? Hắn dựa vào cái gì mà có thể nhận được nhiều sự ưu ái của những bạch phú mỹ đỉnh cấp như vậy? Lục Tình Vân có thể để mắt tới tên phế vật Sở Giật này? Điều này không thể nào. Hơn nữa nghe lời nàng ta nói, nàng ta đã không phải lần đầu tiên cầu hôn Sở Giật. Ở đây có một mỏ dầu ở nước ngoài, 100 căn biệt thự cao cấp ở Thượng Kinh, 10 chiếc máy bay riêng và chi phiếu tiền mặt, còn có 51% cổ phần của tập đoàn Vô Lượng, trị giá vạn tỷ. Những thứ này đều là của hồi môn của ta. Sở tiên sinh, chỉ cần ngài đồng ý cưới ta, tất cả những thứ này, bao gồm cả ta, đều thuộc về ngài. Đã nói không cưới. Tại sao? Là của hồi môn của ta không đủ sao? Nếu không đủ, ta có thể thêm. Chỉ cần ngài đồng ý với ta, vậy thì tất cả của ta đều thuộc về ngài. Muội nghĩ ta thiếu chút của hồi môn này của muội sao? Hắn vì ta vậy mà có thể từ chối của hồi môn trị giá vạn tỷ. Được. Thật là một màn kịch hay. Diệp thiếu gia, ý của ngài là việc này rất đơn giản. Lục Tình Vân đang diễn trò, nàng ta muốn gả cho từ trước đến nay chỉ có nhân hoàng đại nhân. Ý ngài là Sở Giật là nhân hoàng đại nhân. Tôi đã điều tra Sở Giật, 5 năm qua hắn ta vẫn luôn ở Kinh Hải, còn nhân hoàng đại nhân 5 năm qua vẫn luôn chinh phạt bên ngoài. Hai người họ căn bản không thể là một người. Cũng có lý. Suy cho cùng, ngài chính là thanh niên tài tuấn được nhân hoàng đại nhân coi trọng. Nhưng chuyện này liên quan đến thân phận nhân hoàng. Sao nàng ta dám nói dối? Loại rác rưởi như Diệp Phi Phàm mà cũng được nhân hoàng để mắt tới. Hắn ta rõ ràng không quen biết nhân hoàng. Đàn bà đang yêu, làm việc gì cũng có thể. Nàng ta chắc chắn muốn lợi dụng Sở Giật, kẻ mạo danh nhân hoàng này để cầu thân, từ đó dùng đạo đức để ràng buộc nhân hoàng đại nhân, từ đó bám lấy nhân hoàng. Sở Giật, người vẫn chưa ngu đến mức đó chứ? Biết rõ chuyện này không thể đồng ý, nếu không sẽ còn nghiêm trọng hơn việc mạo danh nhân hoàng đại nhân gấp trăm lần. Ngươi đúng là chán sống rồi. Sở tiên sinh, chỉ cần ngài đồng ý cưới ta, ta có thể lập tức giúp ngài chứng minh thân phận, để cho đám người này biết bọn họ rốt cuộc ngu ngốc đến mức nào. Mơ tưởng hão huyền. Người quả nhiên không làm ta thất vọng. Được,
Vậy ta mặc kệ ngươi. Sao nào? Bị ta vạch trần liền muốn đi như vậy? Cháu ngoan không cản đường. Ngươi dám đánh ta? Cha ta còn chưa đánh ta bao giờ. Đánh ngươi đấy. Dám nói nhảm nữa, ta còn lấy mạng ngươi. Được, được lắm. Đợi sư huynh ta Vương Vũ đến. Hôm nay huynh ấy cũng sẽ đến. Đợi huynh ấy đến rồi, để huynh ấy băm vằm ngươi ra. Sư phụ người Bạch Mi lão tổ đã bị ta đánh cho đến mức bạt vô âm tín. Sư huynh ngươi Vương Vũ tính là cái thá gì? Là ai dám bất kính với sư phụ ta? Người đại diện hội trưởng Thiên Hạ hội Vương Vũ. Sư huynh, ngài rốt cuộc cũng đến rồi. Lục Tình Vân nữ nhân này, nàng ta đánh ta. Sư đệ, đứng sang một bên trước đi. Sư huynh sẽ đòi lại công đạo cho đệ. Lục Tình Vân, người thật to gan, dám làm người của Thiên Hạ hội bị thương. Chẳng lẽ người tưởng thanh kiếm trong tay Vương mỗ ta không sắc bén sao? Hay cho người Vương Vũ lại dám ở trước mặt bổn tọa ta uy phong lẫm liệt, còn không mau quỳ xuống cho bổn tọa. Nhân hoàng điện hạ. Vương Vũ bái kiến. Sư huynh, huynh đừng để hắn lừa. Hắn căn bản không phải nhân hoàng điện hạ gì cả. Vớ vẩn, hắn không phải nhân hoàng điện hạ, sao hắn có thể ngồi trên bảo tọa của nhân hoàng? Sư huynh, nhân hoàng bảo tọa này thực ra chỉ là một bản sao chép. Tên Sở Giật ngồi trên đó thực ra chỉ là một tên bịp bợm gan to bằng trời. Thân phận của hắn ta chính là tên phế vật ở rể Lâm gia ở Kinh Hải. Thật vô lý. Tên tiểu tử này dám cả gan mạo danh nhân hoàng. Mau xuống đây chịu ngủ cho ta. Thiên Hạ hội cũng nên ngủ đi được rồi. Sư huynh, huynh không cần phải bận tâm đến bảo tọa nhân hoàng. Lấy mạng hắn đi, vừa hay là để duy trì tôn nghiêm của nhân hoàng. Ra tay đi, nộp mạng đi. Thực lực của ngươi vẫn chưa đủ để bảo vệ kẻ mà Vương Vũ ta muốn lấy mạng. Đường Mộng Giao, yêu nữ, sao cô lại tới đây? Sở tiên sinh, khôi phục lại thân phận độc thân. Ngươi nghĩ chỉ có mình ngươi biết sao? Ngươi có ý gì? Đương nhiên là tới cầu hôn. Mấy người đừng có quá đáng như vậy chứ, được không? Sở tiên sinh, Lục Tình Vân lại dùng tiền tài vật chất bên ngoài để cầu hôn ngài, thật là sỉ nhục ngài. Còn tôi thì khác. Trong tay tôi là phiêu miểu lệnh. Người cầm lệnh bài này chính là trưởng môn phiêu miểu cung, có thể hiệu triệu 8.000 tông sư của phiêu miểu cung. Đây chính là sính lễ của tôi. Xin ngài hãy cưới tôi. 8.000 tông sư, đây chính là thứ có thể sánh ngang với Thiên Hạ hội và cả Vô Lượng Kiếm Tông của phiêu miểu cung. Nhưng mà vị phiêu miểu thánh nữ này tại sao lại coi trọng Sở Giật như vậy? Lại thêm một người phụ nữ mạnh mẽ đến mức khiến người ta cảm thấy tự ti, sẵn sàng từ bỏ tất cả để theo đuổi Sở Giật. Sở Giật, người rốt cuộc còn cất giấu bí mật kinh thiên động địa gì nữa vậy? Đường Mộng Giao, ngươi có biết ngươi đang làm gì không? Đừng làm phiền ta cầu hôn. Đường Mộng Giao, sư huynh ta theo đuổi ngươi 3 năm rồi. Chỉ cần hai người kết hợp để Thiên Hạ hội và phiêu miểu cung liên thủ với nhau, tuy thực lực không bằng Nhân Hoàng điện và Côn Luân điện, nhưng chắc chắn vượt xa Vô Lượng Kiếm Tông, trở thành thiên hạ đệ tam. Ngươi đừng tự làm hại mình. Đúng vậy, Đường Mộng Giao, ngươi và Vương Vũ vẫn rất xứng đôi mà. Mau liên hôn đi, đừng tranh Sở tiên sinh với ta. Tất cả im miệng cho ta. Trên đời này trừ Sở tiên sinh ra, không có người đàn ông thứ hai nào lọt vào mắt xanh của ta. Sở tiên sinh, tình cảm ái mộ của Mộng Giao dành cho ngài, trời đất chứng giám. Nếu ngài không chê, xin hãy cưới tôi. Cả đời này chỉ nguyện vì Sở tiên sinh mà sinh con đẻ cái. Đầu bạc răng long, cậm miệng, đồ ngu xuẩn. Ngươi coi ta ngủm rồi sao? Ngươi biết ngươi đang nói chuyện kiểu gì không? Chuyện này chẳng lẽ cũng là vì nhân hoàng nên mới cầu hôn sao? Đó chính là đãi ngộ của một người đàn ông đẹp trai sao? Sở ca quả là thần tượng của tôi. Bối cảnh thân thế của Đường Mộng Giao, một người phụ nữ mạnh mẽ như vậy lại xinh đẹp đến thế, Sở Giật làm sao có thể chịu được thử thách này? Chồng của mình sắp trở thành chồng của người khác rồi sao? Trái tim mình đau quá. Tôi đã nói rồi, chúng ta không hợp nhau. Sở tiên sinh, Mộng Giao có điểm nào chưa tốt, tôi có thể sửa. Đường Mộng Giao, cô tưởng hắn ngồi trên bảo tọa nhân hoàng thì chính là nhân hoàng sao? Cô bị lừa rồi. Hắn chỉ là một tên lừa đảo. Cô bây giờ chẳng qua cũng chỉ là một con hề đáng cười thôi. Cầm miệng, loại người phế vật không có đầu óc như ngươi không có tư cách bình phẩm Sở tiên sinh. Sở tiên sinh, tôi cũng đã hiểu ra được, cho dù là tôi hay Đường Mộng Giao đều không đủ để ngài động lòng, đúng không? Thật ra điều này cũng không sao. Một mình tôi và Đường Mộng Giao không thể khiến ngài rung động. Vậy hai chúng tôi cộng lại thì sao? Ngài không bằng cưới cả hai chúng tôi luôn đi. Tuy 1 cộng 1 không thể lớn hơn 2, nhưng ít nhất 1 cộng 1 có thể bằng 2.
Đường Mộng Giao, cô không có ý kiến gì chứ? Chỉ cần được ở bên Sở tiên sinh, dù là cùng với yêu nữ này hầu hạ một chồng, Mộng Giao cũng cam tâm tình nguyện. Hai người phụ nữ ưu tú vô song như vậy, lại muốn với Sở Giật học theo Nga Hoàng nữ Anh. Sở Giật còn có thể chống lại cám dỗ sao? Điên rồi. Bọn họ đều điên rồi sao? Ngươi làm ta mất hết mặt mũi. Hôm nay ta phải lấy mạng tên công tử bột này. Đồ ngốc, không biết tốt xấu. Sư huynh, huynh không sao chứ? Lại dám thừa lúc đông người mà đánh lén chúng ta, thật đáng ghét. Sở tiên sinh, đồ không biết điều đã bị đánh bại. Bây giờ ngài có thể cưới tôi và Đường Mộng Giao rồi chứ? Sau này thành hôn, hai chúng tôi nhất định sẽ giúp chồng dạy con, làm hiền thê tuyệt thế của ngài. Nếu anh có lựa chọn tốt hơn thì em sẽ chúc phúc cho anh. Chỉ cần anh hạnh phúc là được. Sở tiên sinh, ngài lo lắng tôi và Lục Tình Vân không thể hòa thuận sao? Ngài không cần phải lo lắng. Chỉ cần vào một nhà thì chính là người một nhà. Tôi sẽ hòa thuận với cô ấy. Tâm trạng tôi đang không tốt, không muốn bàn chuyện hôn sự. Chồng, xin lỗi, là ta không bảo vệ tốt Trang. Thôi vậy, Sở tiên sinh, bất kể ngài mất bao lâu để bước ra khỏi bóng tối, tôi vẫn sẽ đợi ngài. Còn có ta nữa. Lục Tình Vân ta không gả ai khác ngoài ngài. Sở Giật, sư huynh của ta nổi giận rồi. Hôm nay ngươi ngủ chắc rồi. Xem ra sau khi Bạch Mi lão tổ biến mất, Thiên Hạ hội các ngươi chẳng có ai động não cả. Xem ra là lúc để cho các ngươi biết Thiên Hạ hội đã tan rã rồi. Trên thế gian này, ngoài Nhân Hoàng Điện và Côn Luân Điện, hai đại thế lực lớn mạnh này ra, thì ngay cả Vô Lượng Kiếm Tông và Phiêu Miểu Cung cũng chỉ có thể ngang hàng với Thiên Hạ hội. Ngươi còn dám ăn nói ngông cuồng với hắn, còn không mau quỳ xuống dập đầu nhận tội với Diệp Thiếu và Vương hội trưởng đi. Vậy thì hãy mở to mắt mà nhìn cho kỹ. Hôm nay ta sẽ khiến Thiên Hạ hội bị xóa sổ như thế nào. Bây giờ là 2 giờ 32 phút chiều. Cho người 3 phút để Thiên Hạ hội biến mất khỏi thế gian. Sở Giật, ngươi đừng tưởng rằng hai vị thánh nữ đang tranh giành tình cảm với ngươi nhé. Họ chỉ muốn lợi dụng thân phận giả nhân hoàng của ngươi thôi. Ngươi còn muốn lợi dụng họ để đối phó với Thiên Hạ hội sao? Mơ mộng hão huyền. Cho dù hai tiểu mỹ nhân này liên kết với thế lực phía sau họ cùng nhau đối phó với Thiên Hạ hội, thì kết quả cũng chỉ là lưỡng bại câu thương mà thôi. Ngoại trừ Nhân Hoàng Điện và Côn Luân Điện, thì thiên hạ này không có bất kỳ thế lực nào có thể trong vòng 3 phút tiêu diệt được Thiên Hạ hội của ta. Hai tên phế vật các ngươi còn không mau về thu dọn đồ đạc đi. Còn ở đây mạnh miệng sao? Thật đáng thương. Đường Mộng Giao, ngươi là thánh nữ Phiêu Miểu Cung chứ không phải thánh mẫu, thương hại cho đám tiểu nhân này. Ngươi thật nực cười. Các ngươi đừng đắc ý. Ta đã thông báo cho Cửu Môn Thập Lục Đường, tất cả thành viên cốt cán của Thiên Hạ hội rồi. Hôm nay ta nhất định phải nghiền tên công tử bột Sở Giật này thành cho bụi. Không ai cứu được hắn đâu. Trông hảo hán không chịu thiệt trước mắt. Chúng ta đi thôi. Bây giờ là 2 giờ 34 phút. Chỉ còn 1 phút cuối cùng. Sắp ngủm đến nơi còn mạnh miệng. Thật nực cười. The film was translated and narrated by M Media. Cái gì? Sao lại thế này? Thiên Hạ hội bị xóa sổ rồi. Thiên Hạ hội, một thế lực hùng mạnh như vậy sao lại bị xóa sổ được? Chẳng lẽ Sở Giật thật sự là nhân hoàng? Sư huynh, trong điện thoại nói thế nào? Thiên Hạ hội, Cửu Môn Thập Lục Đường, tất cả đều phản rồi. Có kẻ tự lập môn hộ. Vậy chẳng phải là... Đúng vậy, Thiên Hạ hội từ bây giờ thật sự bị khai trừ rồi. Không được, ta bây giờ phải đi ngăn cản bọn họ. Muốn đi không dễ vậy đâu. Không cần đuổi theo. Một tên phế vật như hắn chắc cũng chẳng làm nên chuyện gì đâu. Sở Giật, chẳng lẽ người thật sự là nhân hoàng? Nhân Hoàng Điện, đương kim nhân hoàng, chẳng lẽ ta mới là tên hề? Sở Giật, âm mưu của ngươi đã bị vạch trần rồi. Ngươi còn muốn tiếp tục lừa gạt người khác sao? Thiên Hạ hội cũng tiêu tùng rồi. Ngươi không đi kiểm kê tài sản, còn ở đây gây sóng gió.
Lục Tình Vân, người bước ở đây, tiếp tay cho giặc. Nói cho người biết, người có bốc hắn lên tận trời. Giả thì mãi không thành thật được. Hắn căn bản không thể nào là đương kim nhân hoàng gì đó. Diệp thiếu, ngài có ý gì? Chẳng lẽ thiên hạ hội không có chuyện gì cả? Không bị khai trừ, thiên hạ hội đúng là đã xảy ra nội loạn. Nhưng mà sư huynh ta đã điều tra rõ ràng rồi. Là bởi vì người phụ trách thiên hạ hội, Kiều Môn Thập Lục Đường, từ lâu đã có ý đồ phản nghịch, chỉ là hôm nay mới bùng nổ mà thôi. Nói cách khác, chuyện khai trừ này chẳng liên quan gì đến Sở Giật, thậm chí với nhân hoàng đại nhân cũng chẳng có liên quan. Tỷ, chuyện không đơn giản như vậy đâu. Ngươi cầm miệng cho ta. Cái tên phế vật Sở Giật này chính là cái miệng quạ. Tốt không linh, xấu linh ứng, ngươi còn banh vực hắn. Sở tiên sinh, ta thật sự nhịn không được nữa rồi. Ta tới giúp ngươi xử lý cái con ngốc Lâm Ngạo Xương này. Ta cũng nhịn nàng ta rất lâu rồi. Các ngươi muốn làm gì? Đừng làm bậy đấy. Làm bậy. Chúng ta đây là thay trời hành đạo, lấy người ra để thịt gà dọa khỉ, nói cho thế nhân biết cái gì gọi là nhân hoàng không thể bị sỉ nhục. Hai người các ngươi rõ ràng biết Sở Giật này là kẻ lừa đảo, còn giúp hắn diễn trò. Đây mới là sự bất kính lớn nhất đối với nhân hoàng đại nhân. Cái con ngốc này ta thật sự nhịn không được. Hôm nay ta sẽ đại khai sát giới. Lục Tình Vân, ta nói cho người biết, ta không sợ ngươi. Ta chính là chiến thần trấn thủ Kinh Hải, được nhân hoàng đại nhân sắc phong. Sau lưng ta là nhân hoàng đại nhân và nhân hoàng điện. Cho dù Vô Lượng Kiếm Tông các ngươi và Phiêu Miểu Cung liên kết với nhau, dám động đến ta, nhân hoàng điện cũng sẽ không bỏ qua cho các ngươi. Tỷ tỷ, đừng mạnh miệng nữa, mau cúi đầu nhận lỗi đi. Câm miệng. Ngươi cái thứ ăn cây táo rào cây sung, xem ta về nhà xử lý ngươi thế nào. Vả miệng. Được rồi. Sứ giả hộ lệnh nhân hoàng điện Tề Uy mang theo lệnh chiến thần trấn thủ Kinh Hải đến. Sứ giả hộ lệnh nhân hoàng điện Tề Uy mang theo lệnh chiến thần trấn thủ Kinh Hải đến. Ngạo Xương, cô yên tâm, hôm nay có tôi ở đây, tôi xem ai dám động đến một sợi tóc của cô. Diệp thiếu, may mà hôm nay có cậu, nếu không thì tôi. Chị chẳng lẽ không nhìn ra cái tên Diệp Phi Phàm này thực ra chính là một tên nhát gan. Lục Tình Vân, hộ lệnh sứ đã mang theo lệnh chiến thần trấn thủ của tôi đến rồi. Thấy lệnh như thấy nhân hoàng. Nếu người dám động đến ta, hộ lệnh sứ nhất định sẽ thay mặt nhân hoàng điện diệt môn Vô Lượng Kiếm Tông các ngươi. Nếu cô ta thật sự hoàn thành thủ tục trở thành nhân hoàng điện chiến thần trấn thủ có trong sổ sách, nếu ta đánh cô ta, hành vi có thể bị xem là khiêu khích nhân hoàng điện. Đánh thì đánh thôi, còn cần chọn thời gian sao? Ra tay. Đúng vậy, ta nay phụng mệnh nhân hoàng hành sự, ta có gì đáng phải lo lắng. Cái tát này là đánh ngươi có mắt như mù, cái tát này là đánh ngươi ngu muội vô tri. Diệp thiếu, cô ta đánh tôi. Tốt, được lắm Lục Tình Vân, ngay cả chiến thần trấn thủ của nhân hoàng điện cũng dám đánh. Được, hôm nay ta sẽ cho Vô Lượng Kiếm Tông của ngươi cùng Phiêu Miểu Cung xóa sổ. Dừng bước. Tề lệnh sứ xin nghe, tôi là đệ tử quan môn của Bạch Mi lão tổ, người thừa kế tương lai của kinh đô Diệp gia, Diệp Phi Phàm. Ta, sứ giả hộ lệnh nhân hoàng điện, mang theo lệnh chiến thần trấn thủ, cũng giống như đích thân nhân hoàng đến đây, muôn phương tránh lui. Ta mặc kệ ngươi là đồ đệ của ai, con trai của ai. Tề lệnh sứ thứ lỗi, ta cũng là bị cảnh tượng hỗn loạn lễ phong tước hôm nay làm cho tức giận, mong thứ lỗi. Thật vô lý. Lễ phong tước của nhân hoàng điện vẫn còn có kẻ dám đến quấy rối. Là ai? Chính là thánh nữ của Vô Lượng Kiếm Tông, Lục Tình Vân. Cô ta thật to gan, tại lễ phong tước đã đánh chiến thần Kinh Hải Lâm Ngạo Xương sắp nhậm chức. Thánh nữ của Vô Lượng Kiếm Tông dám đánh chiến thần trấn thủ Kinh Hải, là muốn làm địch với nhân hoàng điện ta sao? Còn có một người, hắn dám mạo danh nhân hoàng đương thời. Tham kiến nhân hoàng, tham kiến nhân hoàng, tham kiến nhân hoàng, tham kiến nhân hoàng. Hộ lệnh sứ ngài, cút. Đứng dậy đi. Tạ ơn nhân hoàng.
Hộ lãnh sứ, hắn là giả, ngài đừng để hắn lừa. Vô lễ, dám chỉ trích nhân hoàng điện hạ. Người đâu? Động thủ. Truyền lệnh của ta. Lâm gia Kinh Hải. Lâm Ngạo Xương đức hạnh thấp kém, không xứng đáng làm chiến thần trấn thủ Kinh Hải. Các ngươi đem chiến thần lãnh đưa trở về, đợi chiến thần trấn thủ Kinh Hải đời tiếp theo. Chọn xong rồi hãy đưa lại. Vâng. Thuộc hạ lập tức truyền đạt mệnh lệnh của ngài. Đúng vậy, mệnh lệnh của nhân hoàng đại nhân. Diệp thiếu, đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Chẳng lẽ chức vị chiến thần trấn thủ Kinh Hải của ta sắp không giữ được nữa rồi sao? Tên Sở Giật này rốt cuộc là có lai lịch gì? Sở Giật ở Diệp gia ngươi 5 năm, hắn thế nào ngươi không biết sao? Cầm lông gà làm mệnh lệnh thôi. Ý ngài là vừa rồi mấy vị hộ lãnh sứ này chỉ là bởi vì không nhìn rõ người ngồi trên bảo tọa nhân hoàng, bị Sở Giật che mắt thôi. Nhưng Sở Giật không biết tiến thoái đúng lúc, không muốn sống nữa. Đúng vậy, miễn chức một vương chiến thần trấn thủ, chuyện như thế này nhất định phải thông báo cho Phượng Cửu đại nhân. Nhân hoàng điện hạ nhất định cũng sẽ biết. Đến lúc đó Sở Giật sẽ lộ tẩy. Sở Giật, người đây là đang đùa với lửa. Người ngủm chắc rồi. Ngay cả bảo tọa chiến thần trấn thủ Kinh Hải cũng không giữ được, vẫn còn tự xứng. Thật là ngu không thể tả. Đường Mộng Giao, ngươi cứ tiếp tục cùng tên nhóc phế vật này diễn trò đi. Đợi nhân hoàng đại nhân thật sự của trách xuống, ta xem ngươi sẽ kết thúc chuyện này thế nào. Bẩm nhân hoàng, tin tức đã truyền đạt xuống. Nếu không còn việc gì khác, thuộc hạ xin cáo lui trước. Lui xuống đi. Sở Giật, chẳng lẽ ngươi thật sự là nhân hoàng đương thời? Vậy lúc trước ngươi giấu thân phận kết hôn với ta là vì không muốn tạo áp lực cho ta sao? Tấm lòng của ta luôn bị hiểu lầm, khiến chàng chịu uất ức rồi. Xin lỗi. Lâm Ngạo Xương, ngươi còn nghi vấn gì không? Sao lại thế này? Tại sao? Diệp thiếu, tại sao Sở Giật có thể bãi miễn chức vị chiến thần trấn thủ của ta? Tại sao lại như vậy? Bởi vì tất cả những gì ngươi có đều là do ta ban cho. Ta có thể đưa ngươi lên trời xanh, thì cũng có thể đạp ngươi xuống vực sâu vạn trượng. Là ta tự tay hủy hoại tất cả của Lâm gia. Ta hiểu rồi. Tên khốn nạn Sở Giật nhà ngươi đúng là tên đại điệp lợi hại. Diệp Phi Phàm, chuyện đã đến nước này, ngươi còn có thể chối cãi sao? Ta chối cãi? Ta chẳng qua chỉ vạch trần trò bịp của Sở Giật thôi. Diệp thiếu, vừa rồi Tề lãnh sứ của Nhân Hoàng Điện đã thừa nhận thân phận của Sở Giật rồi, sao còn có thể là trò bịp được? Tề lãnh sứ địa vị tuy tôn quý, nhưng cũng đủ trấn thủ một phương. Huống chi Nhân Hoàng đại nhân thấy đầu nhưng không thấy đuôi, hắn chắc chắn chưa từng gặp, cho nên mới bị Sở Giật lừa gạt. Điều này cũng là lẽ thường tình. Thế nhưng Tề lãnh sứ vừa rồi đều đã thi hành mệnh lệnh của Nhân Hoàng Điện, cách chức ta rồi. Đây chính là điểm đáng ghét nhất của Sở Giật. Nhân Hoàng đương thời thần thông quảng đại, hắn còn chưa xuất hiện thì đã đối với mọi việc trong hội trường rõ như lòng bàn tay. Hắn chắc chắn là biết Sở Giật đến hội trường gây rối, giận cá chém thớt, cho nên mới cách chức ngươi. Sở Giật, đều tại tên phế vật nhà ngươi. Ngươi hủy hoại tiền đồ của ta. Diệp Phi Phàm ở đây, một tràng xảo biện, ngươi liền tin tưởng lời hắn nói. Với cái trí thông minh của ngươi, không cho ngươi làm trấn thủ chiến thần Kinh Hải, thật là một quyết định sáng suốt. Sự việc đến nước này, ngươi còn ở đây nói nhảm. Hôm nay ta phải xé nát miệng ngươi. Tỷ bình tĩnh nào. Trong cái rủi có cái may. Nếu Sở Giật đã quyết định rồi, ngươi cứ nghe theo sắp xếp, tự kiểm điểm lại bản thân, củng cố bản thân. Biết đâu sau này còn có cơ hội. Cầm miệng. Tên ăn cây táo rào cây sung, hắn đã hủy hoại tất cả của Lâm gia chúng ta, ngươi còn bênh vực hắn. Gần đây ta cũng luôn suy nghĩ, sự phát triển của Lâm gia chúng ta có phải là quá nhanh rồi không? Giống như một tòa nhà cao tầng, móng chưa vững chắc, lại cứ liên tục xây thêm tầng, như vậy rất nguy hiểm. Tỷ, khó khăn trước mắt này, cho dù là do Sở Giật sắp đặt, cũng chưa hẳn là chuyện xấu. Làm ơn tỉnh lại đi. Tất cả của Lâm gia chúng ta đều là do ta tự mình nỗ lực mà có được, đều là nhờ Diệp thiếu gia giúp đỡ.
Đúng rồi, còn có Diệp thiếu gia nữa. Diệp thiếu gia, ngài được Nhân Hoàng đại nhân đánh giá cao tài năng. Hiện tại, Nhân Hoàng đại nhân bởi vì tên phế vật Sở Giật này giận cá chém thớt ta, ngài phải giúp ta nói với Nhân Hoàng đại nhân vài lời tốt đẹp. Đúng vậy. Diệp Phi Phàm, ngươi chẳng phải là người Nhân Hoàng đánh giá cao nhất sao? Ngươi chẳng phải nói tất cả của Lâm gia đều là do ngươi giúp đỡ sao? Bây giờ cơ hội đến rồi, đi lấy lại vị trí trấn thủ chiến thần kinh hải của Lâm Ngạo Xương. Về đây, tên phế vật Sở Giật này vẫn còn muốn đổ vạ cho người khác. Phải đó, Diệp thiếu gia giúp ta nói với Nhân Hoàng đại nhân xin tha thứ, để ta tiếp tục đảm nhiệm trấn thủ chiến thần kinh hải đi. Nếu lão tử được Nhân Hoàng coi trọng, còn mạo hiểm đi đoạt ngôi vị Nhân Hoàng thì làm gì? Lục Tình Vân và Đường Mộng Giao, hai tên phế vật này lại dám được nước lấn tới ra tay với ta. Diệp thiếu, ngài nói vài câu đi, vậy ta sẽ gọi điện thoại giúp ngươi hỏi thử xem. Nhưng Nhân Hoàng đại nhân nói lời giữ lời, muốn ông ấy thay đổi e rằng rất khó. Nhân Hoàng đại nhân đối với việc có kẻ mạo danh ông ấy rất tức giận, không đồng ý với ta. Đến lúc nào rồi, ngươi còn lừa cô ta? Ta với tư cách là Nhân Hoàng, vừa rồi sao không nhận được điện thoại của ngươi? Sở Giật, ngươi đã thành công hủy hoại ta đến nước này rồi mà còn gào thét. Ta dù có liều lĩnh mạo phạm, nguy cơ mất bảo tọa Nhân Hoàng, hôm nay ta cũng phải liều mạng với ngươi. Sở Giật, ngươi còn khăng khăng mình là Nhân Hoàng sao? Được, Nhân Hoàng đại nhân có thể một câu nói liền bãi bỏ chiến thần trấn thủ kinh hải của Lâm gia. Vậy ngươi có thể cho Lâm gia một lần nữa có được một chiến thần trấn thủ kinh hải không? Đây không phải chuyện gì khó, đương nhiên có thể. Tốt, rất tốt. Nếu ngươi có thể cho Lâm gia có được một chiến thần trấn thủ kinh hải nữa, thì ta sẽ tự cắt đứt một cánh tay ngay tại đây để tỏ lòng xin lỗi ngươi. Được, mở to mắt mà nhìn cho kỹ. Trong vòng 3 phút lấy lệnh bài chiến thần trấn thủ kinh hải đến đây, giao cho Lâm Kiệt. Ta muốn phong Lâm Kiệt làm chiến thần trấn thủ kinh hải. Tiểu Kiệt, ngươi nghiêm túc chứ? Hắn ta đâu có võ công. Đúng vậy Sở ca, chiến thần trấn thủ liên quan đến 350 vạn km vuông của kinh hải, liên quan đến sự an toàn của 180 triệu dân kinh hải. Không được, ta không được. Ta nói ngươi được thì ngươi được, ta nói ngươi không được thì ngươi được cũng không được. Sở Giật, sự việc đến nước này ngươi còn sỉ nhục ta, thậm chí còn lấy tên mập Lâm Kiệt này để sỉ nhục trí thông minh của ta. Hôm nay ta nhất định phải liều mạng với ngươi, chán sống rồi. Tế uy hộ lệnh Nhân Hoàng điện mang theo lệnh bài chiến thần trấn thủ kinh hải đến. Nhất định là Tế lãnh sứ đại nhân biết được Sở Giật đang mạo danh Nhân Hoàng, nên đến đây xử lý hắn ta. Hộ lệnh sứ, bây giờ biết là ai đang gây sóng gió rồi chứ? Chỉ cần ngài ra lệnh, ta nguyện làm tiên phong tận tay giúp ngài xử lý tên phế vật to gan lớn mật này. Chúng tôi là mệnh lệnh của Nhân Hoàng đại nhân, đến đây để tái sắc phong chiến thần trấn thủ kinh hải. Xem ra Nhân Hoàng đại nhân đã biết từ Diệp thiếu rằng ta bị oan, kẻ chủ mưu là cái tên Sở Giật kia. Diệp thiếu quả nhiên tai mắt khắp nơi. Ta chỉ làm điều ta nên làm thôi. Quan trọng nhất vẫn là Nhân Hoàng đại nhân sáng suốt. Mặc dù sự việc bởi vì sự xuất hiện của tiểu tử đáng ghét Sở Giật mà dẫn đến một loạt sai lệch, nhưng giờ cuối cùng cũng đã trở lại đúng hướng. Thiên hạ hội tuy có biến động, nhưng chỉ cần giúp sư phụ trở thành Nhân Hoàng thì cả thế giới này đều là của chúng ta. Nhân Hoàng đại nhân quả nhiên sáng suốt. Làm đi Tề lãnh sứ, đưa ta lệnh bài chiến thần trấn thủ kinh hải. Từ nay về sau, 3,5 triệu km vuông đất đai này cùng với an nguy của 180 triệu người đều do ta gánh vác. Lâm Ngạo Xương, ngươi điên rồi sao? Ngươi có muốn nghe lại những lời ngươi vừa nói không? Xin lỗi, ta lỡ lời. Sự an nguy của kinh hải không nên do một mình ta gánh vác, mà là cùng với các vị thành viên Nhân Hoàng điện. Ta không nên mang nặng chủ
Chủ nghĩa anh hùng. Ngươi ngậm miệng lại đi. Chiến thần trấn thủ Kinh Hải không liên quan gì đến ngươi, mà là Lâm Kiệt. Tôi biết rồi. Ngài đang nói đùa với tôi phải không? Thánh chỉ của Nhân Hoàng sao có thể nói đùa được? Có thánh chỉ của Nhân Hoàng. Nhân Hoàng đại nhân có lệnh, trưởng tôn Lâm gia Kinh Hải Lâm Kiệt hành vi cao khiết, người công chính, thiên tư thông tuệ, đặc biệt sắc phong làm chiến thần trấn thủ Kinh Hải. Sao có thể như vậy? Lâm Kiệt sao có thể là chiến thần trấn thủ Kinh Hải? Hộ lệnh sứ, hắn ta chẳng có chút võ công nào, sao có thể là chiến thần? Cầm miệng. Dám nghi ngờ mệnh lệnh của Nhân Hoàng đại nhân nữa, sẽ lấy mạng không tha. Ngươi thật sự để Tiểu Kiệt trở thành chiến thần trấn thủ Kinh Hải rồi sao? Thu lại nghi ngờ của ngươi đi. Bái kiến chiến thần trấn thủ Kinh Hải. Kính mời ngài nhận lệnh bài. Tỷ phu, không phải, Sở ca. Ta nói ngươi được là ngươi được. Nhận lệnh đi, người ta còn đang quỳ đó. Trấn thủ đại nhân, chúng tôi sẽ đóng quân tại phủ chiến thần. Ngài có bất cứ việc gì đều có thể sai bảo chúng tôi. Được rồi, ngươi đi trước đi. Đi đi. Diệp Phi Phàm, lệnh bài chiến thần Kinh Hải đã đưa đến rồi, còn không tự đoạn một tay. Với cái đầu óc của ngươi, còn muốn lừa ta tự hại mình sao? Ngươi thật sự tưởng ta không biết tại sao sự việc lại thành ra như thế này sao? Diệp thiếu, ngươi biết nguyên nhân sự việc? Đương nhiên là trong lòng Nhân Hoàng đại nhân vẫn muốn ngạo xưng làm chiến thần, nhưng lại bị Sở Giật, cái tên hỗn xược này chọc giận, nên mới để Lâm Kiệt thay thế. Điều này cũng thể hiện Nhân Hoàng đại nhân kỳ vọng đối với ngạo xương. Sao ta không nghĩ ra nhỉ? Diệp thiếu quả nhiên thông minh. Ta được Nhân Hoàng đại nhân để mắt tới, quả nhiên không phải hư danh. Xem ra phải để ta tự mình ra tay rồi. Loại phế vật này cần gì? Ngài tự mình ra tay, tiểu nữ thay ngài là được. Diệp thiếu. Sở Giật, ngươi đừng chạm vào ta. Làm cho tốt, ta tin tưởng ngươi. Gặp phiền phức cứ liên hệ với ta. Lâm Ngạo Tuyết, Diệp thiếu đã bị thương rồi, ngươi không ở lại chăm sóc, lại chạy đi đuổi theo tên phế vật đó. Sở Giật có thể biết trước được nhiều tin tức về Nhân Hoàng điện như vậy, thêm vào đó Đường Mộng Giao, Lục Tình Vân, hai vị thánh nữ, tình cảm ái mộ dành cho hắn cũng tuyệt đối không phải giả. Cho nên Sở Giật dù không phải Nhân Hoàng, cũng tuyệt đối không phải người thường. Tỷ, người thật nên bình tĩnh suy nghĩ lại vấn đề. Chồng của tôi, Sở Giật, hắn không phải phế vật. Cầm miệng. Hai người đã ly hôn rồi. Bản thỏa thuận đó là sao? Trong lòng ngươi rõ hơn ta. Hơn nữa, chúng ta còn chưa lĩnh chứng ly hôn, không tính là ly hôn. Ngươi muốn chọc tức ta sao? Được, ngươi đi đi. Đi rồi thì đừng gọi ta là tỷ tỷ nữa. Lâm tiểu thư, tạm biệt. Ngươi thật là hỗn xược. Nếu ngươi còn dám bước thêm một bước nữa thì từ nay về sau ngươi sẽ không còn là người của Lâm gia nữa. 3 ngày sau tại buổi tiệc Thanh Vân, đơn hàng nghìn tỷ của tập đoàn Côn Luân cũng sẽ không còn chút quan hệ nào với công ty của ngươi. Lâm Ngạo Tuyết, ngươi đừng đuổi theo nữa. Diệp thiếu, ngươi cứ để cô ta đi theo tên khốn nạn Sở Giật đó đi, cô ta nhất định sẽ hối hận, quay lại tìm ngươi xin tha thứ. Hôm sau, ta dẫn ngươi đi gặp một người, hắn có thể giữ được chức chiến thần Kinh Hải cho ngươi. Tìm ai? Có thể thay đổi quyết định của Nhân Hoàng đại nhân. Tiền nhiệm chiến thần Kinh Hải, Trần Huyền Chi. 5 năm trước hắn cùng Nhân Hoàng điện hạ chống lại ngoại địch, đã tận tâm tận lực. Phó tá Nhân Hoàng điện hạ, chỉ cần hắn mở miệng, Nhân Hoàng điện hạ sẽ có đường lui, chức chiến thần của ngươi cũng sẽ được giữ lại. Vậy thì đa tạ Diệp thiếu. Đúng rồi, tôi đưa ngài đi bệnh viện. Ngươi đừng chạm vào ta.
Vết thương này người thường không chữa được. Người đưa ta về nhà. Đưa ta về nhà. Chờ một chút. Chồng của tôi đâu? Lâm tiểu thư, theo tôi được biết, cô đã ly hôn với hắn rồi. Đến đây làm gì? Chồng, chàng nghe thiếp giải thích. Nàng bây giờ biết ta là đương kim nhân hoàng rồi. Được rồi, trước mặt ta, chàng không cần phải nói dối, càng không cần thiết. Nàng thật tin tưởng Diệp Phi Phàm, cũng không tin ta sao? Ta không phải tin tưởng Diệp Phi Phàm, ta tin tưởng bản thân mình. 5 năm qua, ngày nào chàng cũng ở bên ta. Sao có thể là nhân hoàng đương thời trăm công nghìn việc? Làm gì vậy? Ngươi ngồi nhích vào trong một chút. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Sở Giật, ta chưa từng nghĩ đến chuyện ly hôn với ngươi. Bản thỏa thuận đó là tỷ tỷ ta tìm ngươi, giả mạo chữ ký của ta. Hơn nữa hôm qua ta cũng chưa từng gặp ngươi. Chẳng lẽ ta bị Lâm Ngạo Sương đùa giỡn rồi sao? Ngươi vốn đã không thông minh, ngươi còn dám giả mạo nhân hoàng. Ta đã nói ta chính là... Thôi được rồi, không quan trọng. Dù sao thì ta đã trở mặt với chị của ta rồi. Ở tiệc Thanh Vân, đơn hàng vạn tỷ đó ta không cần nữa. Ta không thua kém gì những kẻ theo đuổi ngươi khác. Ta chỉ muốn được ở bên ngươi. Tiệc Thanh Vân, ta sẽ đưa ngươi đi. Còn về đơn hàng đó, không quan trọng. Chúng ta về nhà Long Loạn Nhất Hào. Sau này chúng ta sẽ không bao giờ đến biệt thự Lâm thị nữa. Đây là xe mà ngươi gọi. Sư phụ, đến Long Loạn Nhất Hào. Món ăn đến rồi. Chồng, trước đây ta bận rộn công việc, đều là chàng nấu cơm. Bây giờ ta muốn rảnh rỗi, ở bên chàng cho thật tốt. Mau nếm thử đậu phụ ta làm đi. Chàng làm gì vậy? Đậu phụ nàng làm sao có thể ngon bằng đậu phụ của nàng được? Lúc chàng ăn cơm có thể đừng cái gì? Chàng nói xem. Con trai Trần Huyền Chi, Trần Chính Hoành. Lâm Kiệt, ngươi dẫn người đến nhà ta là muốn đến gây sự sao? Trần Thúc, ngài đừng giận. Tôi không đến gây sự. Chúng tôi chỉ đến thăm hỏi. Thăm hỏi? Có kiểu thăm hỏi nào như thế này không? Ngươi là ai? Ta cho ngươi ngồi xuống sao? Ngươi đứng dậy trả lời ta. Ngươi chưa có tư cách để ta đứng dậy nói chuyện với ngươi. Đi gọi Sở Giật. Mấy tiếng không gặp, ngươi đã phách lối đến mức đến gia chủ Trần gia. Tác oai tác quái rồi. Cháu trai quốc y Trương Cẩm, Trương Diệu Tông. Sao các ngươi lại đến đây? Câu này nên để ta hỏi ngươi. Trần lão chiến công hiển hách, là lão anh hùng vạn người kính trọng. Ai cho bọn nhóc con các ngươi đến đây làm càn? Sương tỷ, chúng tôi đến đây là để... Im miệng, tên phế vật nhà ngươi. Ngươi cũng muốn giống như Lâm Ngạo Tuyết, vì tên Sở Giật rác rưởi này phụ bạc ân nghĩa dưỡng dục của Lâm ra sao? Tỷ, Tiểu Kiệt bây giờ là chiến thần trấn thủ của Kinh Hải. Ngươi có thể cho hắn một chút tôn trọng tối thiểu hay không? Chiến thần trấn thủ Kinh Hải cái gì? Hắn cũng xứng sao? Hắn bất quá chỉ là nhờ hơi của ta mà thôi. Đủ rồi. Đây không phải là nơi để các người cãi nhau. Tất cả cút ra ngoài cho ta. Trần gia chủ, tôi là Diệp Phi Phàm của Diệp gia đế đô. Chúng ta đã nói chuyện qua điện thoại. Thì ra là Diệp thiếu. Có lỗi đã tiếp đón chậm trễ. Lần này tôi đến đây là vì chuyện hôn sự của Đường đệ tôi và Lạnh Thiên Kim. Chuyện này dễ mà, chỉ cần ngươi nói được làm được. Hôm sau ta sẽ gả con gái cho Diệp gia các ngươi. Trần Chính Hoành, ngươi đây là muốn bán con cầu vinh, bợ đỡ quyền quý sao? Ngươi láo xược. Ngươi là cái thá gì? Dám vu khống Trần gia ta? Vu khống Trần gia? Lâm Kiệt, đệ đệ ta và Lạnh Thiên Kim tình đầu ý hợp. Vậy mà các ngươi lại chia rẽ Uyên Ương, muốn gả nàng cho Diệp gia đế đô. Đây chẳng phải là bán con cầu vinh, bợ đỡ quyền quý thì là cái gì? Sở Giật, ngươi là cái đồ rác rưởi, bị Lâm gia đuổi ra khỏi cửa. Có tư cách gì dám ở Trần gia lớn tiếng ba hoa? Hóa ra là cái thứ thân phận hèn mọn,
Ngươi bây giờ lập tức quỳ xuống khấu đầu tạ tội cho ta. Ta còn rộng lượng tha cho ngươi một mạng, nếu không ta sẽ băm vằm ngươi thành trăm mảnh. Quỳ xuống khấu đầu. Gọi ba người ra đây, xem ông ta có dám nói chuyện với ta như vậy không. Trần Huyền Chi, ra đây cho ta. Dám bất kính với ba ta như vậy. Người đâu? Đuổi hắn ra ngoài cho ta. Trần gia chủ bớt giận, tiên sinh nhà tôi vẫn luôn rất kính trọng Trần lão chiến thần. Ngài ấy chỉ là nhất thời nóng nảy mới lỡ lời, tuyệt đối không có ý mạo phạm Trần gia. Xin ngài đừng, đã chỉ mặt gọi tên chế giễu rồi, còn nói là không có ý mạo phạm. Các ngươi là đang sỉ nhục trí tuệ của Trần gia chủ đấy sao? Người bớt nói vài câu đi, để ta xử lý. Trần gia còn chưa đủ để ta phải trốn sau lưng đàn bà. Trần Huyền Chi, nếu còn không ra đây cho ta một lời giải thích, Kinh Hải Trần gia sẽ không cần tồn tại trên đời này nữa. Người đâu? Đánh ngủm hắn cho ta. Trần lão chiến thần Kinh Hải, Trần Huyền Chi. Nghịch tử, ngươi muốn đánh ai? Cút sang một bên. Trần Huyền Chi, bái kiến nhân hoàng. Cái gì? Nhân hoàng? Sở Giật chẳng lẽ thật sự là nhân hoàng sao? Điều này sao có thể? Nhất định là Trần lão chiến thần nhìn nhầm rồi. Phụ thân từng cùng nhân hoàng đại nhân nam chinh bắc chiến, cho dù ông ấy quên mình tên gì cũng không thể nhận nhầm nhân hoàng đại nhân được. Tỷ phu huynh thật sự là nhân hoàng sao? Nhân hoàng đại nhân, vừa rồi là ta có mắt như mù, là ta sai rồi. Sao thế này? Bệnh của Trần lão sao lại ra nông nỗi này? Sao không có ai bẩm báo cho ta? Phụ thân tôi là không muốn làm phiền ngài, quấy rầy ngài, thật là hồ đồ. Trần lão là công thần của nhân hoàng điện, là công thần của đại hạ, bị bệnh lại phải tự gánh chịu sao? Ta biết rồi. Sở Giật căn bản không phải nhân hoàng gì cả. Diệp thiếu gia tuy ngài xuất thân tôn quý, là người thừa kế của thế lực đỉnh cấp đại hạ, nhưng Trần gia ta luôn lấy việc tôn kính nhân hoàng đại nhân làm gia quy. Ngài đối với nhân hoàng đại nhân bất kính, chính là kẻ địch của Trần gia ta. Người đâu? Đuổi hắn ra ngoài cho ta. Trần gia chủ, ngài nghe tôi giải thích, tôi không có ác ý. Hôm nay tôi dẫn theo cháu đích tôn của Trương Quốc Y, Trương Diệu Tông đến đây chính là để chữa bệnh cho lão chiến thần. Ngài chắc chắn muốn vì một kẻ lừa đảo mà bỏ lỡ một lần cơ hội chữa trị cho lão chiến thần sao? Đây cũng không phải là lý do để ngươi sỉ nhục nhân hoàng. Trần gia chủ, ngài bình tĩnh lại. Người ngươi cho là nhân hoàng đương thời, kẻ này thực ra chính là tên phế vật của Lâm gia Kinh Hải. Hắn chắc chắn không phải nhân hoàng. Điều này tôi lấy đầu mình ra đảm bảo. Đúng vậy, tôi cũng nhận ra rồi. Sở Giật rốt cuộc là thân phận gì? Tôi thân là người Lâm gia, rõ hơn ai hết. Nếu hắn thật sự là nhân hoàng đương thời, vậy với mức độ tôn kính của Trần lão chiến thần dành cho nhân hoàng, chẳng phải là ngày nào cũng phải đến Lâm gia thăm hỏi sao? Thế nhưng phụ thân tôi vừa rồi đích thực là bái kiến hắn. Trần lão vốn đã mang trọng bệnh, nghe nói có kẻ ở trong nhà mình diễu võ dương oai, nhất thời đứng không vững nên quỳ xuống. Dưới hàng loạt đả kích, xuất hiện nhận thức sai lầm nên nhận nhầm tên Sở Giật này là nhân hoàng. Hoàn toàn hợp lý. Ngươi chính là cháu của Trương Cẩm, ông ta rất thông minh, sao lại sinh ra một đứa cháu ngu xuẩn như ngươi vậy? Vô lễ. Ngươi trước là bất kính với Trần lão chiến thần, lại dám bất kính với ông nội ta. Điều này rõ ràng là không coi nhân hoàng điện ra gì. Hôm nay ta nhất định phải thay mặt nhân hoàng điện diệt trừ ngươi. Tên phế vật như ngươi cũng dám đại diện cho nhân hoàng điện, thật là không biết điều. Chuyện này liên quan đến nhân hoàng đại nhân, tuy các ngươi nói hoa mỹ như vậy, ta không muốn mạo hiểm. Mọi thứ vẫn là đợi cha ta tỉnh lại rồi hãy nói. Ngươi xem ra đã trở nên thông minh hơn rồi đấy. Ngươi có phải tưởng rằng Trần gia chủ có chút kiêng nể ngươi là có thể qua mặt được sao? Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ta dẫn Trương Thần Y đến đây chính là để trị bệnh cho Trần lão chiến thần. Đợi ông ấy chữa khỏi cho Trần lão chiến thần, xem ông ấy sẽ xé xác ngươi như thế nào. Căn bệnh của lão Trần này là do tà khí nhập thể. Ngươi chắc chắn có thể chữa khỏi. Một tên giao hàng như ngươi lại có chút nhãn lực đấy, có thể nhìn ra bệnh tình của lão Trần. Trần gia đã dùng hôn sự của Trần Tiêu Tiêu để treo thưởng tìm danh y rồi. Hắn ta biết chút tin tức nội bộ. Chuyện đó khó lắm sao? Trương Thần Y, ngài chắc chắn có thể chữa khỏi bệnh tình của cha tôi chứ? Một tên giao hàng
cũng có thể nhìn ra bệnh chứng, ta lại không thể chữa khỏi sao? Chỉ cần 3 mũi kim. Vậy thì xin ngài ra tay cứu giúp, ta nhất định sẽ hậu tạ. Kiều chuyển thần châm của ngươi cũng chưa học đến nơi đến chốn. 2 mũi kim đầu đã đánh loạn tà khí. Mũi kim thứ 3 này, e là bệnh tình của lão Trần sẽ nặng thêm. Thật là vô lý. Một tên giao hàng như ngươi còn muốn dạy ta cách chữa bệnh cứu người sao? Trần gia chủ, ngài thấy chưa? Tên nhóc này chính là chột dạ. Hắn sợ chữa khỏi cho lão chiến thần. Hắn cố ý ở đây quấy rối. Trần gia chủ, ta dám dùng cái đầu của ta để đảm bảo tên Sở Giật này chính là một tên vô dụng mà thôi. Ngài muốn tin tưởng truyền nhân của danh y thế gia, hay là tin tưởng một tên giao đồ ăn? Sở tiên sinh, chuyện này liên quan đến an nguy của cha tôi. Xin ngài, ngươi cũng là kẻ không thấy quan tài không đổ lệ mà. Ngươi muốn làm gì thì làm. Trương thần y, ngài đừng do dự nữa, mau cứu cha tôi trước đi. Đợi ta chữa khỏi bệnh cho lão Trần sẽ tính sổ với ngươi sau. Sẽ không thật sự xảy ra chuyện gì chứ? Hắn ta châm kim xuống, e là lão Trần sẽ mất nửa cái mạng. Hắn ta thật sự đã chữa khỏi cho Trần lão chiến thần rồi. Cha khỏi rồi sao? Trương thần y, ngài quả không hổ là cháu đích tôn của Trương Quốc y. Y thuật của ngài quả nhiên là rất lợi hại. Ân tình của ngài đối với Trần gia chúng tôi như tái tạo vậy, hồi quang phản chiếu thôi. Tiểu tử, người hết lần này đến lần khác sỉ nhục y thuật của ta. Ta nhịn ngươi rất lâu rồi, hôm nay ta nhất định phải lột da rút gân ngươi. Trương thần y, ngươi mau xem thử, đây là làm sao vậy? Ông sao vậy? Cả mạch đập cũng không còn nữa rồi. Sao lại thế này? Chuyện này không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Trần lão mất rồi. Bây giờ phải làm sao? Không sao, ta sẽ ra tay. Ta biết rồi, là tên phế vật Sở Giật này. Hắn vừa rồi quấy nhiễu tâm trạng của ta, mới khiến bệnh tình Trần lão trở nặng nhanh chóng, trực tiếp tử vong. Trần gia chủ, là Sở Giật. Là Sở Giật sợ Trần lão tỉnh lại vạch trần chân tướng của hắn, cho nên mới hại Trần lão qua đời. Đúng vậy, hắn bây giờ còn bất kính đối với thi thể Trần lão, thật sự là tội không thể tha thứ. Mau gọi người lôi hắn ra ngoài, trực tiếp lấy mạng hắn. Chuyện này chẳng lẽ là giả vờ ngủm sao? Có hơi thở, sống rồi. Lão gia tử, lão gia, chân gà ăn chân gà. Cha tôi làm sao vậy? Thật đáng mừng, Trần lão chiến thần không chỉ tà khí trong cơ thể đều bị loại bỏ, cơ thể thậm chí còn trở về 20 tuổi, ít nhất có thể sống 50 năm. Đa tạ Sở tiên sinh ra tay cứu giúp. Hiện tại cha tôi tinh thần có chút không tỉnh táo, xin ngài lần nữa ra tay tương trợ. Không cần ra tay nữa, tình trạng này của ông ấy thực sự bình thường. Nửa tiếng nữa sẽ hồi phục. Đa tạ ân cứu mạng của Sở tiên sinh. Không phải chứ? Các ngươi sẽ không thật sự cho rằng là Sở Giật, tên giao hàng phế vật này, chữa khỏi cho Trần lão chứ? Nếu không thì sao? Mọi người tận mắt chứng kiến còn có thể giả được sao? Ta nói cho các ngươi biết, Trần lão sở dĩ có thể khỏi là bởi vì có cửu chuyển thần châm của ta. Ngươi vừa rồi suýt nữa cho Trần lão giấy báo tử rồi, bây giờ lại đến tranh công. Ngươi cũng quá vô sỉ rồi đấy. Ngươi hiểu cái gì? Vừa rồi là Sở Giật cản trở công việc của ta. Quá trình chữa bệnh cần kiên trì. Ai biết được sau khi quấy nhiễu giữa chừng sẽ có di chứng gì? Đúng vậy, nói không chừng Trần lão bây giờ tinh thần thác loạn là do Sở Giật gây ra. Trương Diệu Tông, ta vốn tưởng rằng ngươi chỉ là y thuật kém, không ngờ nhân phẩm của ngươi lại thấp kém như vậy. Trương Cẩm tên ngu xuẩn này, gia phong bất chính như vậy, thật không đáng được sống. Tên phế vật kia, ngươi dám nói năng bất kính với bác sĩ Trương, còn không mau quỳ xuống cho ta. Muốn quỳ thì chỉ có Trương Cẩm quỳ xuống.
Đồ tiểu tử không biết tốt xấu, dám sỉ nhục ông nội của ta. Hôm nay ta nhất định phải lấy mạng ngươi. Ngự y đứng đầu Nhân Hoàng Điện Trương Cẩm đến. Ngự y đứng đầu Nhân Hoàng Điện Trương Cẩm. Thánh nữ Vô Lượng Kiếm Tông Lục Tình Vân đã đến. Ông nội, người sao lại đến đây? Là Lục thánh nữ tìm lão phu, nói Trần lão chiến thần bệnh nặng. Ta lập tức chạy đến ngay. Nhân Hoàng đại nhân nhất định sẽ nghĩ ta là một người vợ hiền. Đường Mộng Giao, ngươi lấy gì mà đấu với ta? Thật là trùng hợp, ta đã chữa khỏi cho Trần lão chiến thần rồi. Ngươi xem, thật sự đã chữa khỏi rồi. Y thuật của ta đều là chân truyền của người, đương nhiên là đã chữa khỏi rồi. Đúng rồi ông nội, có người bất kính với người, còn nói muốn người quỳ xuống xin lỗi. Người nên tự tay xử lý hắn. Ở kia kìa. Trương Cẩm, tên cháu tốt của ngươi muốn lấy mạng ta. Đây là do ngươi dạy sao? Ông ta chưa đến, ngươi đã bất kính với người. Ông nội ta đến rồi, ngươi còn dám bất kính với người? Vậy chẳng phải ông nội ta đến đây uổng công sao? Hôm nay ta nhất định phải. Dừng tay. Đánh ngủm tên xúc sinh nhà ngươi. Chỉ với chút y thuật đó mà cũng dám đến tranh công. Ngươi còn dám ăn nói hàm hồ. Không phải, ông nội đánh con làm gì? Là tên tiểu tử kia. Trương Cẩm bái kiến Nhân Hoàng. Thằng cháu bất hiếu của tôi, không biết trời cao đất dày. Kính xin Nhân Hoàng trừng phạt hắn. Cái gì? Hắn thật sự là Nhân Hoàng? Nghịch tử, dám bất kính với Nhân Hoàng, coi chừng lão phu đánh gãy chân ngươi. Được rồi, ta không rảnh xem ngươi dạy dỗ cháu. Mau đưa Trần lão lên lầu củng cố điều trị, sớm ngày bình phục. Đa tạ Nhân Hoàng đại nhân. Tôi cùng Trương lão lên lầu để bảo vệ họ. Cảm ơn hai vị. Bây giờ còn gì để nói nữa? Bây giờ sự việc đã rất rõ ràng rồi. Là Sở tiên sinh đã chữa khỏi cho gia phụ. Ngài chính là ân nhân cứu mạng của Trần gia chúng tôi. Không phải, ngươi sẽ không thật sự nghĩ Sở Giật là Nhân Hoàng chứ? Bây giờ gia phụ vẫn chưa tỉnh lại, thân phận của Sở tiên sinh vẫn chưa thể xác định. Nhưng Sở tiên sinh là ân nhân cứu mạng của Trần gia tôi. Điều này đã được Trương Ngự Y chứng nhận. Chuyện này không thể giả được chứ? Trương Ngự Y là do Lục Tình Vân mời đến, chỉ là nể mặt Lục Tình Vân mới phối hợp diễn một màn kịch thôi. Ai có thể có danh tiếng lớn như vậy mà mời được Trương Ngự Y phối hợp diễn kịch chứ? Thực lực của Vô Lượng Kiếm Tông chỉ đứng sau Nhân Hoàng Điện và Côn Luân Điện. Lục Tình Vân là thánh nữ của Vô Lượng Kiếm Tông. Ngươi nói nàng có danh tiếng lớn không? Là nàng ta biết rồi. Chắc chắn là cái con Lục Tình Vân kia chưa từ bỏ ý định, muốn tiếp tục thông qua việc giúp đỡ Sở Giật giả mạo Nhân Hoàng, từ đó đạt được mục đích nàng ta trở thành Nhân Hoàng phu nhân. Cho nên nàng ta mới mời Trương Quốc Y đến diễn màn kịch này. Ngươi quả nhiên thông minh. Diệp thiếu quá khen. Ngươi không cần nghe bọn họ nói nhảm nữa. Hôm nay ta đến chỉ vì một chuyện hôn sự của đệ đệ ta, Lâm Kiệt. Ngươi cho ta một lời giải thích đi. Bất kể sự việc rốt cuộc là như thế nào, Trương Quốc Y là vì Sở tiên sinh mà đến, điểm này không sai. Cho nên Sở tiên sinh đối với Trần gia chúng ta là ân trọng như núi. Ta rất bằng lòng kết thông gia với Sở tiên sinh. Người đâu? Gọi Tiêu Tiêu đến đây. Hôm nay định luôn chuyện hôn sự. Khoan đã, Diệp thiếu, ngươi còn có việc gì? Ta phản đối hôn sự này. Em trai ta cưới vợ, Trần gia gả con gái, hai bên đều tình nguyện. Ngươi có gì không đồng ý? Ta và Trần gia chủ trước đó đã có ước định. Trần tiểu thư phải gả cho đường đệ của ta. Ta có tư cách gì mà không thể phản đối? Diệp thiếu, chúng ta chỉ là ước định miệng thôi. Hơn nữa hiện tại sau khi được Trương Quốc Y chứng nhận đích thực là Sở tiên sinh đã chữa khỏi cho phụ thân ta, Trần Chính Hoành. Ngươi có phải thật sự vì tên phế vật Sở Giật này bất chấp nguy cơ đắc tội với Diệp gia mà gả con gái ngươi cho tên phế vật kia sao? Lâm Kiệt là người do Nhân Hoàng Điện sắc phong làm chiến thần trấn thủ. Ngươi dám sỉ nhục hắn như vậy? Lâm Kiệt, đến lúc bảo vệ tôn nghiêm của mình rồi. Đi, đánh gãy chân Diệp Phi Phàm cho ta. Ta xem lần này còn ai có thể chữa trị cho hắn. Nếu người muốn con heo mập này ngủm sớm thì cứ nói thẳng, hà tất phải tìm nhiều cớ như vậy. Đánh gãy chân ta, ta đứng ngay đây xem ngươi làm sao phá được phòng ngự của ta. Tỷ phu, đừng nói đùa. Hắn là cường giả tông sư, làm sao ta có thể là đối thủ của hắn? Ta nói ngươi có thể
là ngươi có thể. Cảm nhận được chưa? Cảm nhận được rồi. Ta cảm thấy ta có thể đứng vỡ trời. Tốt. Vậy thì đi. Đánh gãy chân Diệp Phi Phàm. Không được. Tiểu Kiệt từ nhỏ đến lớn chạy vài bước đã thở hổn hển. Ngươi còn bảo nó đi đánh nhau. Tiểu Kiệt, đừng nghe tỷ phu ngươi. Diệp Phi Phàm, lại đây, để ta đánh gãy chân ngươi. Heo mập như ngươi, ta một lần đánh được cả ngàn con. Chán sống phải không? Được, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ta nói cho ngươi biết, anh rể ta không phải phế vật, ta càng không phải đồ heo mập vô dụng. Cút. Tên vô dụng, còn muốn đánh ta nữa sao? Diệp thiếu, ngươi có biết lần này ngươi gây ra họa lớn cỡ nào không? Người ngươi đánh chính là Diệp đại thiếu gia. 10 cái đầu cũng không đủ cho ngươi đền đâu. Ta cũng không ngờ hắn lại yếu ớt như vậy. Hắn không phải là cường giả tông sư sao? Ta chỉ dùng một quyền là hắn đã ngã gục rồi. Ngươi rốt cuộc đã làm thế nào? Ngươi đã làm gì Lâm Kiệt? Sao hắn đột nhiên lại có năng lực miểu sát tông sư? Ta chỉ có thể nói Lâm Kiệt có thiên phú hơn ngươi. Ta chỉ hơi chỉ điểm là hắn đã có thể miểu sát tông sư. Còn ngươi, ta âm thầm giúp ngươi 5 năm, cũng chỉ là tông sư còn con. Nói như vậy, Tiểu Kiệt mới là thiên tài võ học, vạn người mới có một. Hai người các ngươi đừng có ở đây sướng họa lừa gạt ta. Nhất định là Lâm Kiệt tên sao chổi này. Sau khi khắc cha khắc mẹ đã âm thầm luyện công, chính là vì muốn tranh giành với ta quyền sở hữu Lâm gia. Không phải vậy, không phải như vậy. Ta không có. Ngươi nói bậy. Lâm Kiệt, ngươi là chiến thần trấn thủ Kinh Hải, là hộ thần của một phương. Phía sau ngươi có Nhân Hoàng Điện. Ngươi lại có thực lực nhất quyền miểu sát tông sư. Từ nay về sau, ngươi không cần phải sợ bất cứ ai, bất cứ chuyện gì. Anh rể, tôi biết rồi. Tôi là chiến thần trấn thủ Kinh Hải. Thì ra lão tặc Bạch Mi không những chưa ngủm, mà còn là kẻ chủ mưu đứng sau tất cả. Chồng, võ công của Tiểu Kiệt thật sự là do chàng dạy sao? Nếu nàng không tin ta thì đừng hỏi ta nữa, ta lười nói với nàng. Anh rể, vậy chuyện hôn sự của tôi và Tiêu Tiêu coi như là đã định rồi chứ? Nếu thấy chưa đủ long trọng, ngày kia tại buổi tiệc Thanh Vân ta sẽ công khai ban hôn cho hai đứa. Được thôi. Ngươi muốn đến buổi tiệc Thanh Vân sao? Vậy ta đi kiếm vài tấm thiệp mời cho các ngươi. Anh rể, những người này là ai vậy? Là những kẻ tới nộp mạng. Vừa hay cho ngươi luyện tay. Xông lên cho ta. Tôi, đừng đuổi theo nữa. Không phải, anh rể, bọn họ là người xấu. Tôi là chiến thần trấn thủ Kinh Hải, tôi phải tiêu diệt kẻ xấu. Ngươi đưa chị ngươi về đi, bảo vệ chị ngươi cho tốt. Ta có việc phải làm. Mấy người vừa rồi chắc là sát thủ do Diệp Phi Phàm phái tới. Ngươi vẫn nên cùng chúng ta trở về. Hiện tại Tiểu Kiệt có thể bảo vệ chúng ta an toàn hơn. Ta tự có chừng mực. Trở về đi. Tham kiến tôn chủ, sự việc điều tra thế nào rồi? Đã hoàn toàn sáng tỏ. Từ 5 năm trước, ngươi một mình đánh bại Tam Đại Chí Tôn, vững vàng ngự trên ngôi vị nhân hoàng. Bạch Mi lão tổ của Thiên Hạ hội vẫn không cam lòng. Hắn mai danh ẩn tích, ẩn cư nơi tối tăm, chính là vì muốn tìm cơ hội mưu đồ đoạt lại ngôi vị nhân hoàng. Lão già Bạch Mi đó cũng nhòm ngó ngôi vị nhân hoàng của ta. Phải, lão già này ban đầu còn muốn làm rùa rụt cổ, không dám láo mặt. Nhưng từ khi ngài luyện tâm, thế gian không còn tin tức gì về ngài, nên hắn cho rằng trong trận đại chiến năm xưa ngài cũng bị trọng thương. Vì vậy hắn lại bắt đầu cựa quậy. Diệp Phi Phàm có quan hệ gì với hắn? Diệp Phi Phàm thực chất là con riêng của hắn. Hắn nhận thấy trên người Lâm Ngạo Tuyết có bóng dáng của ngài, nên hắn cho rằng Lâm Ngạo Tuyết là con gái riêng của ngài. Vì vậy Diệp Phi Phàm tiếp cận nàng chính là để tìm cơ hội hãm hại ngài. Tại sao hắn lại cho rằng
Ta có đứa con riêng lớn như Lâm Ngạo Tuyết. Năm đó ngài quay lưng về phía bọn chúng, chỉ dùng một chiêu đã đánh bại bọn chúng. Vì vậy bọn chúng không biết dung mạo thật của ngài, cũng không rõ Sở Nhân Hoàng lại là một người trẻ tuổi. Sát thủ hôm nay cũng là do Bạch Mi phái tới sao? Chính là do Bạch Mi phái tới. Ý định ban đầu của hắn là bắt Lâm Ngạo Tuyết trước, rồi dùng làm con tin, đợi đến ngày buổi tiệc thanh vân sẽ tìm chủ nhân Côn Luân Điện bàn chuyện hợp tác, rồi một mẻ hốt gọn ngươi. Hắn đang ở đâu? Ở ngay bên trong. Người của chúng ta đã giám sát chặt chẽ bọn chúng. Tốt lắm, ta muốn xem Bạch Mi này làm thế nào để thuyết phục ta tự kết liễu ta. Vâng, theo như các ngươi nói, em trai phế vật của Lâm Ngạo Tuyết lại là một cao thủ. Điều này càng chứng minh Bạch Mi hội trưởng Thiên Hạ Hội. Lâm Ngạo Tuyết là con gái của Nhân Hoàng. Tiếp theo đừng động thủ với bọn họ. Huy động lực lượng lớn nhất của chúng ta, liên lạc với Điện chủ Côn Luân. Bản tọa muốn liên thủ với hắn tiêu diệt Nhân Hoàng. Ta rất tò mò, các người muốn dùng thứ gì để liên thủ với ta? Ngươi là ai? Rốt cuộc ngươi là ai? Vừa rồi các ngươi cứ luôn miệng muốn tìm ta, muốn ta liên thủ đối phó Nhân Hoàng. Bây giờ ta xuất hiện rồi, các ngươi lại không nhận ra. Lão tổ, hắn chính là người bên cạnh Lâm Ngạo Tuyết, là chồng trước của Lâm Ngạo Tuyết. Ngươi là tên phế vật ở rể nhà Lâm Ngạo Tuyết đấy sao? Không đúng, ngươi không phải người thường, bằng không sẽ không đứng trước mặt ta. Ta mới thấy ngươi. Nói, ngươi rốt cuộc là ai? Ta chính là người ngươi muốn tìm, Côn Luân Điện chủ. Không thể nào, tuyệt đối không thể. Tên tuổi của Côn Luân Điện chủ vang dội khắp nơi đã mười mấy năm rồi. Sao có thể là một tiểu tử trẻ tuổi, hơn nữa còn là trượng phu của con gái riêng Nhân Hoàng? Trừ phi cái gì? Trừ phi người bên cạnh Lâm Ngạo Tuyết không phải Nhân Hoàng, mà là Côn Luân Điện chủ. Đúng rồi, nghe nói tập đoàn Côn Luân muốn ở buổi tiệc thanh vân cho tập đoàn Lâm Thị đơn đặt hàng vạn tỷ. Ngươi là Điện chủ Côn Luân, không thể giả được. Thân chủ, ngài có phải vì chuyện sát thủ mà đến đây hỏi tội? Chuyện này ta hoàn toàn có thể giải thích với ngươi. Ta chỉ muốn hợp tác với ngươi, trừ khử Nhân Hoàng. Chuyện này hoàn toàn là một hiểu lầm. Thân chủ, nếu ngươi liên thủ với ta trừ khử Nhân Hoàng, tài sản của tập đoàn Nhân Hoàng chia 28, ta 2, ngươi 8. Ngươi cũng khá hào phóng đấy. Nhưng nếu ta nói cho ngươi biết ta vừa là thần chủ cũng là Nhân Hoàng, thì ngươi sẽ ứng phó thế nào? Nhân Hoàng? Sao có thể? Nhân Hoàng và Côn Luân Điện chủ? Cái này, bóng dáng này. Nhân Hoàng 5 năm trước đánh ngươi một trận, khiến ngươi ấn tượng sâu sắc. Nhưng ta rất tò mò, tại sao ngươi lại khôn nhà dại trợ? Rõ ràng biết ta mạnh như vậy mà còn tiếp tục chọc giận ta. Chỉ chút thực lực này mà còn muốn dòm ngó vị trí Nhân Hoàng của ta, Côn Luân Điện chủ. Ta sai rồi, cho ta một cơ hội. Tha cho ta đi. Tha thứ cho ngươi là việc của Thượng Đế, còn ta là người phụ trách đưa ngươi đi gặp Thượng Đế. Nói đi, còn di ngôn gì không? Đừng lấy mạng ta. Ta đem Thiên Hạ Hội tất cả đều cho ngươi. Lấy một thứ đồ bỏ đi mà ta không coi trọng để đổi mạng. Ngươi thật ngây thơ. Thôi đi, các ngươi cứ đi đi. Chúc mừng tôn chủ đã tiêu diệt được kẻ địch. Từ nay thiên hạ thái bình. Chuyện nhỏ thôi mà, còn đáng chúc mừng sao? Lão phu nhân bảo ngài sau buổi tiệc thanh vân về nhà ăn cơm, thuận tiện dẫn theo vợ về. Đây là bộ trang sức Ngọc Bích Đế Vương, bà ấy vừa bỏ 100 tỷ ra mua. Bà ấy còn nói nếu ngài không dẫn vợ về
thì bà ấy sẽ không ăn cơm. Mẹ già của tôi bao nhiêu tuổi rồi mà còn bày trò tuyệt thực nữa. Thôi được rồi, cũng đến lúc đưa Ngạo Tuyết về nhà. Cầm lấy đồ đi. Tại buổi tiệc thanh vân, tặng cho Ngạo Tuyết. Vâng. Ngạo Sương, muội vào trước đi, ta gọi điện thoại một chút. Được. Liên lạc được chưa? Vẫn chưa liên lạc được. Tôi đến biệt viện Mai Hương của lão tổ xem xét rồi, không có dấu vết gì cả. Sư tôn mưu tính bao nhiêu năm chính là chờ đợi ngày hôm nay. Sao vẫn chưa tìm thấy người? Alo. Được. Vậy tôi đợi ở đây. Diệp thiếu, có chuyện gì vui vậy? Không cần đợi sư tôn tôi nữa. Ông ấy chắc đang bày ra một ván cờ lớn. Viện binh của tôi đã đến rồi. Hôm nay nhất định phải gây áp lực, buộc Lâm gia phải lộ diện, ép Nhân Hoàng xuất hiện, rồi liên kết với thần chủ Côn Luân Điện, một lần tiêu diệt Nhân Hoàng, chia chắc tài nguyên của Nhân Hoàng Điện. Diệp thiếu quả không hổ danh là đệ tử được lão tổ coi trọng nhất, quả nhiên tính toán không sai một ly. Ngài cố tình thông qua bên thứ ba gửi thiệp mời cho Lâm Ngạo Tuyết và Lâm Kiệt, cũng gửi cả cho Lâm Ngạo Sương, chính là lo lắng người để ý không phải Lâm Ngạo Sương mà là những người khác của Lâm gia, cho nên định đánh một mẻ lưới. Lợi hại. Ngươi cũng coi như có chút thông minh. Đẩy tôi vào hội trường. Tiểu Kiệt, cậu đưa tỷ tỷ vào trước đi, ta đi xử lý chút rác rưởi. Huynh vẫn nên đi cùng bọn ta, kẻo lát nữa không vào được hội trường. Ở đây không có tên tôi. Buổi tiệc thanh vân không thể tiếp tục được nữa. Tứ đại tà thần đảo quốc đã liên lạc với Diệp thiếu rồi. Hội trưởng Bạch Mi hội và thần chủ Côn Luân Điện sẽ dẫn dụ Nhân Hoàng ra. Đến lúc đó chính là ngày tàn của hắn. Nhân Hoàng đại hạ đều là đồ xấu xa, bọn chúng đều nên ngủm hết đi. Đồ khốn, ngươi làm cái quái gì vậy? 3 năm trước ta một kiếm đánh nát 30 chiến hạm của các ngươi. Đã nói với các ngươi rồi, đại hạ là cấm địa của tu sĩ đạo quốc các ngươi. Vậy mà nhanh quên thế. 3 năm trước ngươi là Nhân Hoàng. Ngươi chính là Nhân Hoàng. Nghe nói đại hạ các ngươi có câu cổ ngữ là kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Nay tứ đại tà thần đảo quốc chúng ta đã liên kết với Bạch Mi lão tổ Thiên Hạ hội và thần chủ Côn Luân Điện để đối phó với ngươi. Không biết các hạ nên làm thế nào đây? Một lũ kiến hôi dám múa rìu qua mắt thợ sao? Chiến thần đến rồi. Tỷ tỷ, buổi tiệc thanh vân này bài trí thật hoành tráng. Đây chính là đại hội long trọng, được thần chủ Côn Luân Điện triệu tập. Các hào môn trên toàn cầu, các thế lực cường giả đều sẽ đến tham dự. Ngay cả cái gọi là nắm giữ huyết mạch kinh tế toàn cầu, gia tộc Rót Trai cũng sẽ đích thân đến dự, nên phải thật hoành tráng. Vậy ngươi nói thần chủ Côn Luân Điện này với Nhân Hoàng của Nhân Hoàng Điện, ai lợi hại hơn? Đây không phải là vấn đề ngươi nên suy nghĩ. Ngươi hiện là chiến thần trấn thủ của Kinh Hải, chú ý khí chất của mình, ngẩng đầu ưỡn ngực, đừng có ra vẻ chưa từng thấy việc đời. Đi thôi. Buổi tiệc thanh vân hôm nay là nơi Lâm gia chúng ta có được đơn hàng vạn tỷ của tập đoàn Côn Luân. Hai đứa nhóc các ngươi đã không còn là người Lâm gia chúng ta nữa rồi. Ai cho phép các ngươi tới đây? Lâm Kiệt là trấn thủ chiến thần Kinh Hải này, tuy là danh bất hư truyền. Buổi tiệc thanh vân được tổ chức tại Kinh Hải, hắn đến cũng coi như hợp tình hợp lý.
Nhưng Lâm Ngạo Tuyết vì tên chồng vô dụng của cô ta đã rời khỏi Lâm gia. Cô ta đến đây e rằng là muốn gây chuyện đây. Lâm gia lần này có được đơn hàng vạn tỷ của tập đoàn Côn Luân. Đây là chuyện sắp sửa bay lên trời cao. Lâm Ngạo Tuyết chắc chắn cũng muốn thử xem có thể thừa nước đục thả câu được không. Người đâu? Đuổi hai người này đi cho ta. Khoan đã, là ta gọi bọn họ đến. Diệp thiếu, ngài đây là... Lâm Ngạo Tuyết, cô rốt cuộc có làm thiếp của tôi hay không? Tôi đã nói rồi, thiệp mời buổi tiệc thanh vân này đã bị thổi giá lên đến hàng tỷ một tấm. Sao tôi lại có được miễn phí? Thì ra là anh giở trò sau lưng. Tôi nói cho anh biết, anh hãy bỏ cuộc đi. Tôi rất yêu chồng tôi. Chúng tôi không thể chia tay. Lâm Ngạo Tuyết, Diệp thiếu đã nể mặt cô như thế rồi. Cô đúng là ngu xuẩn. Tiểu Kiệt, chỗ này ổ ế. Chúng ta không ở lại cũng được. Đi tìm anh rể của em. Tôi khuyên cô đừng đi. Tôi chỉ cần một câu là có thể khiến Lâm gia cô không còn tồn tại. Anh có ý gì? Nếu hôm nay cô không nghe theo tôi sẽ điều động ngàn tỷ vốn của Diệp gia ở Đế Đô, toàn lực đánh áp Lâm gia cô. Tôi dám đảm bảo, không đến 3 ngày, Lâm gia cô sẽ phá sản. Diệp Phi Phàm, tôi khuyên anh đừng quá đáng. Tôi biết anh rất thâm sâu, hơn nữa còn là cao thủ cấp tông sư trở lên. Nhưng địa vị của anh thấp kém so với Diệp gia tôi, chỉ là con kiến thôi. Anh đừng sợ, chuyện của chúng ta tính sau. Hôm nay ta đến để chèn ép Lâm Ngạo Tuyết. Lâm Ngạo Tuyết, ta chỉ cần một câu là có thể khiến cô phá sản. Và ta đảm bảo, tên chồng phế vật của cô đến cả người giao hàng cũng không làm được, mà chỉ có thể đi ăn xin. Đừng có quá đáng. Chẳng lẽ có tiền thì có thể muốn làm gì thì làm sao? Xin lỗi nhé. Có tiền, thật sự muốn làm gì thì làm đấy. Diệp Phi Phàm, mày lắm tiền lắm hả? Dám bảo người đàn ông Lục Tình Vân tao để ý đi làm ăn mày. Mày ngồi xe lăn, ngồi sướng quá, nên muốn vô hỏng rồi phải không? Lục Tình Vân, mày đừng có thật sự để ý Sở Giật, tên mặt trắng đó chứ. Mày không muốn làm nhân hoàng phu nhân nữa sao? Bớt nói nhảm. Hôm nay tôi đến là để tuyên bố một việc. Tập đoàn Vô Lượng sẽ bỏ ra 1.000 tỷ để tài trợ cho tập đoàn Lâm Thị. Lục tiểu thư, cảm ơn cô. Cô đừng vội cảm ơn. Tôi chỉ là thấy ngứa mắt. Có vài người bất kính với Sở tiên sinh thôi. Lục Tình Vân, cô cũng muốn đối đầu với tôi sao? Đừng nói chứ. Tôi thật sự không coi trọng loại tiểu nhân như anh đâu. Được. Cô đủ ngông cuồng, cũng đủ ngu xuẩn, dám điều động toàn bộ tài chính của tập đoàn Vô Lượng để đối đầu với tôi. Nhưng cô nghĩ như vậy là có thể đánh bại được tôi sao? Tôi nói cho cô biết, tứ đại gia tộc Đế Đô, 3 nhà còn lại đều đã ký hiệp định đầu tư với tôi. 3 nhà còn lại, mỗi nhà sẽ hỗ trợ Diệp gia tôi 200 tỷ. Hiện tại tôi có thể điều động 1.600 tỷ. 1.000 tỷ của cô lấy gì mà đấu với tôi? Diệp Phi Phàm, mày chán sống rồi. Tao không phải chán sống, mà là tao nắm chắc phần thắng rồi. Hôm nay Sở Giật nhất định phải đi ăn mày cho tao. Không ai cứu được hắn đâu. Tao nói cho mà biết, Chúa Giêsu đến cũng vô dụng. Tứ đại gia tộc Đế Đô xem ra không cần tồn tại nữa rồi. Vỏn vẹn 1.600 tỷ mà cũng muốn sỉ nhục Sở tiên sinh. Tập đoàn Phiêu Miểu tôi sẽ bổ sung cho tập đoàn Vô Lượng 2.000 tỷ. Yêu nữ, đây là lần đầu tiên ta thấy ngươi thuận mắt như vậy. Như nhau thôi. Đường Mộng Giao, ngươi cũng điên rồi sao? Ngươi cũng muốn đi theo tên phế vật Sở Giật đó đến cùng sao? Sở tiên sinh là người tôi theo đuổi cả đời. Tốt, rất nhanh ta sẽ cho các người biết thế nào gọi là núi cao còn có núi cao hơn, người giỏi còn có người giỏi hơn. Sao hả? Còn muốn mượn chuyện Thiên Hạ Hội để phản kích? Ngươi đừng có quên, Thiên Hạ Hội đã bị Sở tiên sinh xóa sổ khỏi thế giới này rồi. Đừng có dát vàng lên mặt tên Sở Giật đó nữa. Thiên Hạ Hội không những không bị xóa sổ, mà còn đang bày ra một bàn cờ rất lớn. Chẳng mấy chốc các người sẽ biết ai mới là người cười đến cuối cùng. Đom đóm không thể bàn chuyện băng giá. Diệp Phi Phàm, tập đoàn Lâm Thị chúng tôi và Diệp gia các ngươi trước đây không thù, gần đây không oán. Chúng tôi làm ăn đàng hoàng. Mong ngươi đừng quá đáng. Quá đáng? Chuyện này đã là gì? Ta đã nói ta ăn chắc ngươi rồi. Lâm Ngạo Tuyết, ta nói cho ngươi biết, Sở Giật nhất định thua chắc rồi. Cho dù hai con đàn bà ngu ngốc này có mê mẩn hắn, ta cũng không bảo vệ được hắn đâu. Đúng là đồ khốn.
Sao ngươi cũng đánh người tàn tật vậy? Nếu miệng hắn còn không sạch sẽ, ta sẽ lấy mạng hắn. Thời gian sắp đến rồi, chẳng bao lâu nữa các ngươi sẽ biết. Sự phản kích của các ngươi hoàn toàn vô nghĩa. Diệp, xảy ra chuyện gì mà tức giận đến vậy? Rót Trai tiên sinh, hoan nghênh ngài đến đây. Người thừa kế gia tộc Rót Trai, Jason Rót Trai. Diệp, ai chọc giận ngươi vậy? Sư phụ ngươi và ta là bạn tốt. Nếu có gì cần giúp đỡ, cứ việc nói. Rót Trai tiên sinh, tập đoàn Vô Lượng và tập đoàn Phiêu Miểu của Hạ Quốc ta liên kết với nhau, đang cố gắng dùng tiền để chèn ép ta. Mong tiên sinh ra tay, giúp ta phản kích. Tiền bạc là thứ ta nhiều đến mức mốc meo rồi. Nói đi, muốn ta chèn ép ai? Chẳng lẽ đây là người đứng đầu đương đại của tập đoàn Rót Trai, Jason Rót Trai? Trong tay hắn ta nắm giữ hàng chục ngàn tỷ tiền vốn. Nếu hắn ta cấu kết với Diệp Phi Phàm thì chúng ta căn bản không có chút sức chống cự nào. Rót Trai tiên sinh, hai người phụ nữ này đang cố dùng tiền để ngăn cản kế hoạch của sư phụ tôi. Diệp Phi Phàm, ngươi còn lôi cả người nước ngoài để đối phó với chúng ta, thật quá vô liêm sỉ. Ta đã nói ta sẽ ăn chắc ngươi rồi. Lâm Ngạo Tuyết, Jason phải không? Ngươi tốt nhất đừng rước họa vào thân cho cả gia tộc ngươi, nếu không ngươi sẽ biết thế nào là núi cao còn có núi cao hơn. Tiền cũng không phải là vạn năng. Trên thế giới này có một người có thể uy hiếp ta, chính là điện hạ đại hạ nhân hoàng của các ngươi. Nhưng mà ngài ấy đã không còn nữa. Bây giờ không ai có thể uy hiếp ta. Tấm chi phiếu này có thể rút tại ngân hàng thế giới 5.000 tỷ. Hôm nay ta sẽ cho các người biết, tiền tuy không vạn năng, nhưng lại có thể khiến các ngươi quỳ xuống. Jason, ai cho ngươi lá gan ở đại hạ mà dương oai diễu võ? Sở Giật, tên phế vật nhà ngươi cũng tới sao? Ngươi dám bất kính với ngài Jason, còn không mau quỳ xuống chịu tội cho ta. Vậy ngươi hãy hỏi tên dựa hơi tây này xem, hắn có chịu nổi một lại của ta không? Sở Giật, yên tâm, ta không lấy mạng ngươi. Ta muốn cho ngươi làm kẻ ăn mày suốt đời, xin ăn cả đời. Ta câm miệng. Không nhìn ra tình thế sao? Ngươi muốn hại ngủm ta sao? Ngài Jason, ngài làm gì vậy? Kẻ bất kính với ngài không phải Diệp thiếu, mà là tên phế vật Sở Giật này. Nhân hoàng điện hạ, tôi sai rồi. Tôi thật sự sai rồi. Ngài Rót Trai, ngài nhận nhầm người rồi. Ở đây làm gì có nhân hoàng nào? Nhân hoàng điện hạ, một chiêu lấy mạng mấy ngàn lính đánh thuê của tôi, bản thân tôi cũng suýt ngủm dưới tay điện hạ nhân hoàng. Tôi có thể nhận nhầm người sao? Jason, lời nói 5 năm trước ngươi quên rồi sao? Nhớ chứ? Gặp ta một lần, đánh ta một lần. Nhưng tôi có lời giải thích. Ta không cần lời giải thích của ngươi. Hộ pháp đệ nhất của điện hạ nhân hoàng, Phượng Kiều kiếm sĩ nhân hoàng kiếm tới. Bái kiến tôn chủ. Nhân hoàng kiếm ta đã mang tới. Cô ta thật sự là kiếm sĩ nhân hoàng kiếm sao? Đây thật sự là nhân hoàng kiếm sao? Không thể nào. Sao lại thế này? Chồng tôi là nhân hoàng. Chúng tôi nói các người không tin, một tên ngoại quốc nói các người lại tin. Có lẽ hòa thượng ngoại lai tụng kinh hay hơn chăng? Bái kiến nhân hoàng. Nhân hoàng điện hạ, đều là Bạch Mi lừa tôi. Hắn nói ngài đã qua đời, tôi mới dám đến đại hạ. Nhân hoàng, Bạch Mi lừa tôi. Jason muốn tôi ra tay, hay tự ngươi làm đi? Không, nhân hoàng điện hạ, ta tự tay làm. Ngoài ra, ta nguyện dâng 9 phần gia sản, đổi lấy bình an cho tộc nhân của ta. Được. Nhân hoàng điện hạ, trong vòng 10 phút sẽ có người chuyển 9 phần gia sản của ta, 12 vạn tỷ, tặng vào tài khoản của ngài. Diệp Phi Phàm, ngươi thật sự là chủ đánh một, thân tàn trí kiên, đến nông nỗi này rồi, còn ở đây nhảy nhót. Nói đi, ngươi muốn ta làm sao? Biến thành kẻ ăn mày đây? Sở Giật, dù ngươi là nhân hoàng, ta cũng không sợ ngươi.
Ngươi tự nói ra cũng tốt, tiết kiệm cho ta rất nhiều phiền phức. Ta nói cho ngươi biết, ta đã giăng thiên la địa võng, chỉ chờ tóm gọn ngươi. Thiên la địa võng. Tên nhát gan Jason nói không sai. Sư phụ ta Bạch Mi lão tổ căn bản chưa ngủm. Ông ấy đang ẩn nấp trong bóng tối, chuẩn bị bất cứ lúc nào tiêu diệt ngươi. Vậy ngươi nói xem, họ không liên lạc với ngươi, rốt cuộc đang ở đâu? Sư phụ ta thần cơ diệu toán, đã liên kết với một nhóm cao thủ, chuẩn bị bất cứ lúc nào tiêu diệt ngươi. Sư phụ ngươi, ta đã lấy mạng ông ta ở biệt viện Mai Hương rồi. Ngươi không phát hiện mấy ngày nay ngươi không liên lạc được với ông ta sao? Không thể nào, ngươi gạt ta. Sư phụ ta sức mạnh cao cường, hơn nữa là thần cơ diệu toán, sao ngươi có thể lấy mạng ông ta được? Ông ta đã liên lạc với cao thủ ngoại vực, chuẩn bị bất cứ lúc nào. Là 4 tà thần đảo quốc đó phải không? Vừa rồi ở bãi đậu xe, ta đã tiến hắn đi gặp sư phụ ngươi rồi. Sao lại thế này? Sư phụ ta là người có đại trí tuệ, 4 tà thần đảo quốc cũng có sức mạnh thông thiên, sao ngươi có thể lấy mạng được? Sao có thể? Kẻ mạnh trong mắt ngươi, ở chỗ ta như con kiến hôi. Đại trưởng lão Côn Luân Điện, tổng tài tập đoàn Côn Luân Trịnh Nguyệt Minh tiên sinh đến. Át chủ bài, át chủ bài của ta đã đến rồi. Diệp thiếu, sao ngươi còn chống đối với nhân hoàng? Ngươi câm miệng cho ta, đồ nhát gan. Ngươi biết vì sao Côn Luân Điện lại gửi đơn đặt hàng vạn tỷ cho Lâm gia không? Chính là vì thần chủ Côn Luân Điện từ lâu đã có ý định muốn tiêu diệt nhân hoàng. Đúng vậy, kẻ thù của kẻ thù chính là bằng hữu. Cho dù Sở Giật thật sự là nhân hoàng, chúng ta cũng không cần sợ hắn. Thần chủ Quân Luân Điện chúng ta là tồn tại ngang hàng với hắn. Nhân hoàng đại nhân, Vô Lượng Kiếm Tông ta 3.000 tông sư đã ở ngoài cửa chờ đợi, bất cứ lúc nào cũng nghe ngài sai khiến. Còn có 3.000 tông sư Phiêu Miểu cung của ta nữa. Các người điên rồi phải không? Dám công khai đứng về phía nhân hoàng điện. Chờ một lát nữa thần chủ đến, sẽ xử sạch các ngươi. Diệp Phi Phàm, nếu ta nói với ngươi ta chính là nhân hoàng, cũng là thần chủ nữa thì sao? Thần chủ Côn Luân Điện là nhân vật nào? Tuy hành sự khiêm tốn, nhưng thực lực cao cường. Ngươi muốn làm thần chủ, vậy cũng phải hỏi thần chủ xem ngươi có đồng ý hay không. Đại trưởng lão Côn Luân Điện Trịnh Nguyệt Minh. Trịnh tổng, ngài đã đến. Người này chính là nhân hoàng mà thần chủ vẫn luôn muốn trừ khử. Hắn còn có ý định thôn tính Côn Luân Điện. Trịnh tổng, ngài mau bẩm báo thần chủ, tiêu diệt hắn đi. Trịnh tổng, tôi là Lâm Ngạo Sương, người mà ngài muốn tặng đơn hàng vạn tỷ. Những lời Diệp thiếu nói đều là sự thật, tôi có thể làm chứng cho hắn. Ngươi là thứ gì mà cũng xứng nhận được đơn hàng vạn tỷ của tập đoàn Côn Luân chúng ta? Đơn hàng vạn tỷ của chúng ta là dành cho thần chủ phu nhân Lâm Ngạo Tuyết. Thần chủ phu nhân? Sở Giật, hắn không phải nhân hoàng sao? Sao nàng ta lại là thần chủ phu nhân? Bái kiến thần chủ. Không thể nào, Sở Giật sao có thể vừa là nhân hoàng vừa là thần chủ Côn Luân Điện? Không tin sao? Vậy ta sẽ cho ngươi xem thần chủ lạnh của ta. Bái kiến thần chủ. Truyền pháp lệnh của ta. Kinh Hải Diệp ra làm việc trái lẽ trời, giàu mà bất nhân, cả tộc đầy xuống luyện ngục, lao động cải tạo, vĩnh viễn không được ra khỏi ngục. Nhân hoàng, nhân hoàng, ta sai rồi. Nhân hoàng. Còn ngươi,
Lâm Ngạo Xương, tâm thuật bất chính, cũng đẩy xuống luyện ngục. Lao động cải tạo. Ngạo Tuyết, muội giúp ta với. Ta là tỷ tỷ của muội mà. Ta hiện tại vẫn chưa muốn lao động cải tạo. Muội giúp ta với. Phu quân ta. Thần chủ chưa từng nói tỷ tỷ vĩnh viễn không được ra khỏi ngục. Tỷ tỷ ngoan ngoãn cải tạo, nói không chừng còn có cơ hội ra ngoài. Tỷ tỷ cứ vào đó mà cải tạo cho tốt đi. Tôn chủ, đây là bộ trang sức 3 món mà lão phu nhân mua được, mời ngài xem qua. Mẫu thân muốn ta dẫn một người vợ về. Ngạo Tuyết, dẫn gì mà một người? 3 người vợ, nên chọn 3 người. Nhân hoàng điện hạ, trẻ con mới phải lựa chọn. Người lớn như ta muốn tất cả.